Thì ở cái đoạn video vừa rồi thì chắc một số anh chị nào mà mạng yếu thì chúng ta sẽ hơi bị giật, thì em xin nói lại một tí là cái video vừa rồi chúng ta vừa được nói lên đấy là cả thế giới hiện tại họ đang rất là đi về vấn đề là phạt về việc mà những cái ông lớn bị đi thu thập dữ liệu thông tin cá nhân của người dùng, của nhân viên hay là của khách hàng, mà tất cả những ông lớn trong đó còn có Google, có Microsoft, có TikTok, có IKEA và trong đó có cả iPhone các kiểu, không thấy chị. Và Google là một trong những hãng mà lớn nhất hiện tại về người dùng, nó rất là nhiều mảng mà để trong đó, và tất cả cái điện thoại mà Android chúng ta đang xài cũng là chạy hệ điều hành của Google nha anh chị nha. Và chúng ta thấy được một điều nhức nhối, đó chính là thế giới hiện tại đang không thích cái việc mà bị người khác thu thập dữ liệu của mình, và bản thân anh chị cũng như thế, và bản thân em cũng như thế. Sorry chị, bị thoát xe đó rồi. Vậy thì vì sao gọi là VTech nó là một gã khổng lồ? Bởi vì chúng ta tiếp tục rồi, anh chị sẽ đọc thêm cái này nhá. Nếu anh chị tìm hiểu thêm về cái việc là quyền riêng tư, chúng ta lên trên Google cho search ấy, thì chúng ta bấm vào một phát thì trong vòng 0.48 giây, có nghĩa là chưa tới 1 giây, thì cái việc vấn đề riêng tư nó tới 66,6 triệu kết quả cho chúng ta biết về việc nó anh chị nhé. Mà đây là bằng tiếng Việt không anh chị nhé. Chúng ta tìm kiếm bằng tiếng Việt có nghĩa là nó liên quan đến người Việt của mình, liên quan tới những bài báo về tiếng Việt. Còn trên thế giới thì anh chị muốn tìm tiếng Anh là anh chị gõ vào tiếng Anh thì nó có kết quả nó còn kinh điển hơn nhà nữa. Riêng tiếng Việt không, nó ra 66,6 triệu kết quả trong vòng 0.48 giây anh chị nhé. Và anh chị thấy, nếu mà anh chị thấy là thu thập thông tin cá nhân của người dùng thì trong vòng 0.52 giây là ra 15,2 triệu kết quả. Vậy thì thu nhập dữ liệu cá nhân và quyền riêng tư để làm cái gì? Anh chị thấy trên màn hình đấy, đó chính là để bán thông tin khách hàng mà thôi. Tất cả mọi ứng dụng đều đi đến một cái kết cuối cùng, đó chính là bán thông tin khách hàng. Vì sao phải bán thông tin khách hàng? Nếu không bán thì họ sẽ không thể duy trì được cái nền tảng đó được. Facebook không bán thông tin của chúng ta, Facebook cũng không thể duy trì được. YouTube không bán thông tin của anh chị, YouTube cũng không thể duy trì được. Tất cả mọi thứ đều là như thế. Vậy thì vì sao nếu anh chị sorry anh chị, nếu anh chị mà muốn tiếp tục sử dụng những cái nền tảng mạng xã hội này và bị mất thông tin thì thế giới hiện giờ họ đang chống lại anh chị nha. Các chính phủ, các tổ chức đang chống lại cái việc này rất mạnh mẽ, trong có cả chính phủ Việt Nam. Và chính phủ Việt Nam mong muốn rằng đất nước Việt Nam sẽ có những cái mạng xã hội riêng dành cho người Việt Nam mình, để người Việt Nam mình dùng mạng xã hội Việt Nam mình để thông tin cá nhân của Việt Nam mình không chảy ra thế giới, lộ thông tin cá nhân của chính phủ nhé, của từng người dân, dẫn lấy lộ thông tin của chính phủ, đúng không anh chị? Thì anh chị thấy rằng mạng xã hội Việt Nam đang rất là nổi tiếng, trong đó có là Zalo và một số mạng xã hội khác như là Mocha hoặc là Gabo hoặc là Lotus. Và mạng xã hội Việt Nam đang làm một cái việc đó là đốt tiền để đi tìm lối đi. Với là mạng xã hội ở Việt Nam mình đã thành công trong việc là xây dựng mạng xã hội rồi. Bởi vì tiền thì ở Việt Nam mình thật sự, nếu mà những doanh nghiệp mà để xây dựng mạng xã hội thì không thiếu tiền anh chị nhé. Quan trọng ở Việt Nam, anh chị đọc bài báo này xong chị thấy là ở Việt Nam mình họ đang đi tìm một lối đi nào để làm sao cho mạng xã hội Việt Nam nó sống được, có doanh thu và sống được. Còn nếu mà tạo ra mạng xã hội thì đã rất là nhiều mạng xã hội đã tạo ra thành công, đã tồn tại được. Nhưng ngay cả như Zalo anh chị đang xài thì vì Zalo là một con gà đẻ trứng vàng của Vinagame anh chị nhé, của Vinagame. Nhưng đến thời điểm này hiện tại thì Zalo vẫn chưa có doanh thu từ quảng cáo để đủ lợi nhuận. Hiện giờ vì việc mà lợi nhuận từ quảng cáo của Zalo và thu chi của Zalo là điều bí mật, gần như là bất khả xâm phạm, không thể tiết lộ của Vinagame. Bao nhiêu từ năm 2012 tới giờ là 9 năm rồi anh chị nhé, Vinagame chưa một lần tiết lộ về khoản thu chi của Zalo. Riêng Zalo là Vinagame không tiết lộ. Còn những mạng xã hội khác như Zalo, như là Mocha hay là Gabo hay là Lotus hay Halolo thì ở Việt Nam mình có người dùng nhưng chưa tìm ra được cái lối đi nào để mà có thể đi được trong thời đại này anh chị nhé.
đó là đang loay hoay, đang dùng tiền của cá nhân mình bỏ ra đốt hàng nghìn tỷ, giống như là riêng mạng xã hội Lotus là có VnCoin anh chị, trong vòng 3 năm 2 đến 3 năm thì tập đoàn VnCoin sẵn sàng bỏ ra là tầm khoảng cái 1,2 nghìn tỷ để duy trì hoạt động của mạng xã hội này, và bây giờ mạng xã hội này cũng chưa thể tìm được có lối đi nào để có nguồn thu nhập anh chị nha. Vậy thì anh chị thấy được này, tương lai của thế giới nào? Tương lai của thế giới nó đầy lạc quan của việc là thương mại điện tử trên nền tảng của mạng xã hội. Có nghĩa là hiện giờ chúng ta đang dùng Facebook, đang dùng Zalo, đang dùng TikTok, đang dùng YouTube, đang dùng Instagram, nhưng tương lai nó sẽ, và anh chị sorry anh chị còn là nữa, và anh chị mua hàng hóa thì anh chị phải, hay là mua hàng anh chị phải qua Tiki, Lazada, Shopee, hoặc lên Amazon hoặc là Alibaba, đúng không anh chị? Thì tương lai của thế giới là sao? Là thương mại điện tử nằm trên nền tảng của mạng xã hội. Có nghĩa là anh chị vừa lướt web, vừa lướt mạng xã hội, và anh chị mua hàng hóa ở chính trên cái nền tảng mạng xã hội luôn, chứ không phải đi qua bất kỳ một nền tảng khác. Cũng phải tạo là một cái account khác, tạo một cái tài khoản đó anh chị, rồi anh chị xác minh tài khoản rồi nạp tiền vào rồi anh chị mới mua. Đó là nó phải trải qua nhiều khâu trung gian khác nữa anh chị nha. Và cái cuộc họp này thì anh chị có thể thấy được nó diễn ra vào cuối năm, gần cuối năm 20 tháng 1. Hội nghị là của ASEAN anh chị nhé, của đất nước, của tổ chức ở Đông Nam Á, Việt Nam. Thì cái hội nghị này á, nó đã nói là tương lai thì sẽ nhận định một số những chuyên gia hàng đầu của khu vực, họ nhận định là thương mại điện tử phải nằm trên nền tảng mạng xã hội, đó là bước tiến của tương lai. Và ở đây họ cũng nói luôn rằng là để có được điều này thì phải có những cái thách thức, đó chính là phải làm sao giải quyết được vấn đề là thanh khoản anh chị nhé, là thanh toán ví điện tử và thẻ tín dụng. Đẩy mạnh cái việc đó, làm sao có được một đồng tiền, làm sao có được một cái để thanh toán cho cả khu vực và trên nói riêng và trên toàn cầu nói chung. Thì anh chị thấy được rằng những cái mà em vừa nêu lên ở trên đó, ở Việt Nam thì đang loay hoay về mạng xã hội, chưa biết hướng đi nào cho phù hợp cả. Bởi vì mạng xã hội của Lotus thì là em có tạo tài khoản trên Lotus, nhưng tạo một lần và sử dụng vào một lần, tới giờ em xóa luôn khoản điện thoại của em rồi. Và rằng như trên phòng Zoom này gần 200 thành viên, chúng ta bao nhiêu người đã đang và có và đang dùng những mạng xã hội của Việt Nam, giống như là Mocha hay là Gabo hay là Lotus, chúng ta phải comment anh chị nha. Và bao nhiêu người comment số 1, còn những anh chị nào không xài, hiện giờ trên điện thoại của anh chị có 3 mạng xã hội, một là Facebook, 2 là Vthai, 3 là Zalo với là YouTube, 4 cái đó. Thì anh chị comment số 2 dùm cho em. Thì con số hiện giờ rất là nhiều người gần như không dùng mạng xã hội Việt Nam, bởi vì chúng ta biết được là mong muốn của những vị đứng đầu của đất nước Việt Nam là tạo ra một mạng xã hội của riêng đất nước mình, riêng nội địa. Nhưng mạng xã hội của Việt Nam nó chưa thoát khỏi được cái hình bóng của những mạng xã hội khác, nó chưa có một cái lối đi nào riêng biệt và khác biệt để cho người ta phải thay đổi thói quen của người dùng anh chị nha. Để thay đổi được một thói quen của người dùng thì nó phải có cái gì đó lớn lao mà nó phải thu hút người ta dịch chuyển. Giống như anh chị muốn chuyển nhà từ quê lên thành phố, hoặc từ thành phố về quê, thì có một cái gì đó nó lớn lao hơn, nó thôi thúc anh chị, đúng không ạ? Ví dụ như có nhiều người ở quê người ta không đủ sống thì người ta mới thu thúc người ta lên thành phố để làm việc kiếm ăn, đúng không chị, để kiếm tiền. Còn có những người ở thành phố họ có nhiều tiền rồi, họ chán cái cuộc sống mà xô bồ, chán cuộc sống là kẹt xe và không khí ô nhiễm rồi, thì họ lại được về quê. Có là nó phải có một cái động lực gì đó, phải có một cái giá trị gì đó khác để người ta đổ về đó người ta làm. Thì ở Vthai anh chị thấy được rằng ở trong phòng Zoom ngày hôm nay thì em không nói quá nhiều về Vthai, em nói về hướng đi, về con đường. Chứ còn nếu mà nói về Vthai thì hiện giờ gần 200 thành viên ở trong đây, nó có khi nó còn hay hơn em, bởi vì anh chị đã yêu Vthai đến thời điểm hiện tại thì anh chị mới ở trong phòng Zoom, đúng không chị? Thì chúng ta biết được rằng là tương lai thế giới đó đang ở như thế. Và trước giờ em hay nói một câu mà rất là nhiều anh chị cũng thấy tâm lý là cái tâm đắc, đó chính là chúng ta đi đâu thì cũng phải đi đầu. Nhưng mà quan trọng nhất là việc là chúng ta đi đầu thì chúng ta phải biết là chúng ta sẽ đi đâu anh chị nhé. Là bây giờ nếu anh chị làm bất kỳ một việc gì, anh chị cũng muốn là người là mình đi đầu tiên của xu hướng đó, mình là người đi đầu tiên mua bất động sản, mình là người đầu tiên mua coin, mình là người đầu tiên mở cái công ty đó, mình là đầu tiên ở cái khu vực đó làm cái nghề đó.
đúng không ạ? Thì quan trọng nhất là nếu chúng ta được có một cơ hội để chúng ta đi đầu như thế thì chúng ta có biết được là chúng ta sẽ đi đâu hay không. Nếu cách đây qua về 10 năm trước thì anh chị có cơ hội là có thể đi đầu trong xu hướng tiền điện tử, thì lúc đó anh chị có khả năng anh chị có mua Bitcoin không, hoặc là mua những đồng coin tốt hay không? Điều đó chúng ta phải tự cho mình một câu hỏi và tự câu trả lời. Bởi vì anh chị muốn đi đâu thì nó phụ thuộc vào cái tư duy và cái kiến thức của mình nữa, chứ không phải là cứ muốn đi đầu là đi được đâu anh chị. Vậy thì để muốn mà đi đầu mà chúng ta biết con đường đi đâu á, thì chúng ta phải dựa vào tư duy và kiến thức. Vậy thì anh chị đã thấy được rằng tương lai của thế giới họ đang hiện tại họ đang chống đối kịch liệt cái việc là thu thập thông tin và dữ liệu cá nhân của người dùng. Thế giới, đặc biệt là Apple, nói về công ty nền tảng cá nhân á, là tư nhân á, là có Apple, là cái hãng mà tạo ra điện thoại iPhone của anh chị đang xài đó. Đó là một hãng công nghệ đầu tiên thế giới đi về cái hướng là chống cái việc mà vi phạm bản quyền, vi phạm quyền riêng tư, vi phạm quyền cá nhân của tất cả thành viên. Họ chống đối kịch liệt với Facebook luôn anh chị nhé. Bây giờ là Tim Cook đã ra mặt là chống đối cực với Facebook luôn rồi. Apple đang chống đối mạnh mẽ việc Facebook thu thập dữ liệu, và tất cả những nền tảng về hệ điều hành sau này của iOS đều đánh về cái hướng đó. Và những cái công cụ sắp tới của Apple đưa ra ngoài cho người dân sử dụng đều là như thế. Có nghĩa là thay vì trước giờ chúng ta những người mà dùng iPhone thì mới gọi được FaceTime, mới dùng được e-message cho những người dùng iPhone mà thôi, thì bây giờ những cái hệ điều hành mới sắp tới này thì những người dùng hệ điều hành Android cũng có thể dùng iMessage, cũng có thể dùng FaceTime gọi cho những người dùng iPhone. Có nghĩa là hạn chế cái việc anh chị phải dùng Messenger của Facebook hay là dùng Zalo của Việt Nam luôn. Có anh chị, có là chúng ta tiện lợi như thế thì Apple chặn đứng cái việc mà những cái nền tảng mạng xã hội như Facebook thu thập là dữ liệu, nào là thông tin, nào sở thích, nào là tính cách, nào là con người, nào là số điện thoại của tất cả thành viên. Ai không muốn cung cấp thì chỉ cần làm một lệnh thì Facebook nó không thể lái được của anh chị từ bây giờ trở về sau nữa anh chị nhé. Đó là những cái động thái của riêng một cá nhân, một tổ chức tư nhân, không phải là của tổ chức chính phủ anh chị nhé, đó là phi chính phủ. Còn những hoạt động nếu anh chị chỉ cần chịu khó nghe thông tin hoặc là lên trên đài báo thì anh chị thấy được rằng là hiện giờ các chính phủ họ cũng đang chống đối về cái việc là thu thập dữ liệu cá nhân, bảo vệ quyền riêng tư, về việc lừa đảo ở trên mạng xã hội. Và đây là con đường đi của tương lai, con đường đi của 3 năm 5 năm tới. Bây giờ người ta đã đi rồi, đúng không anh chị? Cái thứ hai nữa đó là cái việc mua hàng hóa, gọi là thương mại điện tử đó. Anh chị biết là hiện giờ chúng ta đang sống trong thời kỳ là dịch Covid, nhưng gần như tất cả các ngành nghề đều ngưng trệ, nhưng có 2 ngành nghề không ngưng trệ, trong đó có một ngành đó chính là ngành thương mại điện tử. Nghề shipper và cái nghề những người bán hàng online, những trang thương mại điện tử họ luôn luôn vượt doanh thu so với những năm trước và trong quý trước anh chị nhé. Và thương mại điện tử đang nở rộ kinh điển. Thì anh chị biết tương lai của một cái nền kinh tế thương mại điện tử đó chính là trên mạng xã hội ứng dụng nền tảng thương mại điện tử vào luôn. Thì anh chị thấy điều đó có sẵn ở VTay chưa? Nếu anh chị nào đã thấy khó rồi với những cái gì anh chị đã nghe thì chị comment số 3 dùm cho em với những gì mà chúng ta vừa đi qua. Chúng ta comment số 3 nha anh chị, những người nào mà anh chị thấy được cái điều này. Với là chúng ta dùng tư duy, dùng sự lý luận của mình, gọi là người ta gọi là duy vật biện chứng, gọi là chúng ta có tư duy, có lý luận, có chứng minh, có cụ thể, rồi chúng ta đưa ra thì chúng ta thấy được tương lai mình đi được như thế. Vậy thì đi hay không là do mình rồi anh chị nha, là do tư duy của mình thấy được rõ con đường đó rồi. VTay nó giống như hình khối lập phương anh chị đang thấy ở bên tay góc trên tay trái của anh chị đó, nó là một hình khối lập phương, nó rất nhỏ và chúng ta là những cái khối nhỏ đó để gom lại trở thành một khối to. Và bản thân của anh chị VTay nó chỉ là một khối rất nhỏ thôi, một cá nhân, một điểm tích rất nhỏ, nhưng nó đi và nó tìm những con người, những khối lập phương màu xanh đó, xanh da trời đó anh chị, là những người có cùng tầm nhìn, có cùng chí hướng VTay gộp lại để thành một khối lập phương lớn. Và quan trọng là anh chị có muốn đi với nó và có thấy được để đi với giá trị nó về đoạn này không thôi anh chị. Và anh chị thấy hình bên tay trái của anh chị đó là cái hình những anh chị nào mà đọc sách về đầu tư hay là sách về tư duy thì có khi anh chị sẽ biết được cái hiệu ứng này.
Bao nhiêu anh chị biết về hiệu ứng hồn tiết lăng thì anh chị comment số 4 dùm em anh chị nha. Hiệu ứng hồn tiết lăng anh chị nha. Thì ở bên tay trái, bên tay phải của anh chị đó, đó chính là hiệu ứng hồn tiết lăng, và bên tay trái đó chính là hình khối lập phương, mô tả cho cái việc vi thai đang ở hiện tại. Và anh chị đang có một cơ hội là đang đứng ở trên vai của một người khổng lồ trong tương lai anh chị nha. Một người khổng lồ trong tương lai chứ không phải một người khổng lồ hiện tại. Và anh chị đứng được trên vai của nó hay không là anh chị phải đứng trước khi nó lớn rồi nó đâu cho anh chị đứng nữa anh chị lưu nha. Và hồn tiết lăng thì lúc nào chỉ cần là một nhóm hạt tiết rất nhỏ, nó lăn rất chậm, và nó trên con đường lăn của nó thì nó bắt đầu hút những cái hạt tiết mà cùng năng lượng với nó, cùng tần số với nó, càng ngày nó càng to ra, càng ngày nó còn to ra anh chị nha. Và nó trong quá trình đó nó cũng đá văng những cái hạt tiết mà không cùng tần số và không cùng dòng năng lượng. Anh chị biết được rằng đó là quy luật của hồn tiết lăng. Và quan trọng nhất, khi hạt tiết nó lúc nó còn nhỏ thì nó đang rất chậm. Khi hồn tiết nó rất nhỏ đó anh chị, bắt đầu nó khởi tự lăn rất chậm, và khi nó đủ độ lớn rồi thì nó lăn rất nhanh. Nên anh chị thấy được những trận bão tiết ở trên phim mà anh chị thấy đó, nếu như chưa có bão, lúc mà chưa thấy thì đó là quá trình lăn của những hạt tiết đầu tiên. Và khi nó đủ lớn, nó tạo ra một trận bão tiết thì anh chị thấy cả ngọn núi nó đổ sập xuống cái rầm trong một thời gian tích tắc mà thôi. Và quan trọng nhất là chúng ta đi với hồn tiết đó từ lúc nào, và chúng ta hay mặc định là chúng ta thấy được tương lai đó rồi. Bây giờ chúng ta không phải là người tạo ra cái xu hướng, anh chị lưu ý nha. Bởi vì nếu anh chị có khả năng, có trình độ, có tư duy, có đủ tài lực về tài chính thì anh chị hoàn toàn hay tạo ra một mạng xã hội y chang như ViThai để cạnh tranh với nó luôn. Anh chị đặt tên là ViThai hay ViThai gì cũng được, đúng không ạ? Rồi anh chị cho ra đời trước đi cho người ta xài, là anh chị là người tạo ra cuộc chơi. Còn em xác định em không phải là người tạo ra cuộc chơi, em là người kết nối giữa người tạo ra cuộc chơi và người chơi. Và cuộc đời này thành công nhất là người kết nối, anh chị lưu nha. Và chúng ta là những cái hạt kết nối từ một cái hạt rất nhỏ để chúng ta kết nối nhiều vào để cho nó ra một hạt lớn, và chúng ta là người kết nối. Sau đây em sẽ cho anh chị thấy được cái video mà anh chị thấy nhỏ linh động hơn anh chị nha. Đấy, anh chị thấy một hạt tiết quá trình nó lăn, lần đầu tiên nó lăn rất chậm và nó rất nhỏ, đúng không? Bắt đầu nó lăn từ từ thì nó mới lớn và nó to lên lần, đúng không chị? Và nó lăn nhanh hơn. Quan trọng nhất là anh chị có biết được cái đây là nguyên lý hồn tiết lăng. Mà nếu anh chị nào đã biết về tư duy mà nghe về đầu tư, chúng ta đi đầu tư, chúng ta là người đầu tư, nhưng có bao giờ anh chị biết về cái nguyên lý này hay không? Và anh chị gần như không đọc cuốn sách về nó luôn anh chị nha, không đọc cuốn sách về nó luôn. Nếu anh chị đọc rồi anh chị sẽ biết ở Việt Nam mình đầu tư như thế nào. Thì đây đó chính là em đắt có chia sẻ đấy. Rồi ok, thì đây đó chính là cái mà đầu tiên nói với chị đó. Chúng ta thấy được cái cơ hội để chúng ta có thể đứng được trên vai người khổng lồ hay không. Bây giờ chúng ta thấy được ViThai nó rất là nhỏ bé, nó nhỏ vô cùng với chị. Hiện tại vốn hóa của ViThai có tầm khoảng có gần 30 triệu đô thôi. Vốn hóa ViThai hiện giờ chưa tới 1.000 tỷ, 20 triệu đô, 25 triệu đô. 25 triệu đô nó tầm khoảng hơn 700 triệu thôi, hay hơn khoảng có tầm 700 tỷ thôi anh chị nha, khoảng 700 tỷ thôi. Một công ty sau khoảng cỡ 3 năm được thành lập thì được khoảng có 700 tỷ Việt Nam. Nó không phải là một gã khổng lồ, chưa phải là 1 tỷ đô hoặc là một vài nghìn tỷ đô giống như những công ty lớn. Nhưng anh chị biết được Google là một công ty bây giờ gọi là một trong những công ty có vốn hóa kinh điển, hơn 1.000 tỷ đô, và nó bắt đầu từ vài trăm đô và tại một cái gara anh chị nhé, tại cái gara năm 1998 hay 78 gì đấy, năm 1998. Còn anh chị biết Apple là một công ty có vốn hóa hiện giờ là lớn nhất trên thế giới, hơn 2.000 tỷ đô, và công ty Apple cũng bắt nguồn từ một cái gara xe, và với vốn đầu tiên của ông Steve Jobs đó chính là 585 đô. Và sau vài 30 năm mình nó trở thành là một công ty với tập đoàn là lớn nhất toàn cầu, vốn hóa hơn 2.000 tỷ đô, xây một cái văn phòng ở tại Mỹ không hơn 5 tỷ đô. Và thì quan trọng nhất là chúng ta có cơ hội đó, chúng ta thấy được, chứ không phải là do em nói nha chị nha. Chúng ta dùng những cái minh chứng đó, những cái cách chuyển động của thế giới đó để chúng ta biết được
tương lai thế giới nó đang đi về đó, và nhiệm vụ của chúng ta cho mình một lựa chọn, đó chính là cái phần đầu tiên là phần cơ hội để chúng ta đứng trên vai người khổng lồ. Quan trọng đứng hay không đứng là quyền của anh chị. Hiện tại một chàng gã khổng lồ này rất nhỏ bé, nó chỉ giống như là chàng thánh giống đang quá trình ăn thôi. Còn anh chị nào là người mà đi cùng với cái người đó, cùng với giai đoạn này, thì sao anh chị mới có được thành quả chứ. Còn nếu bây giờ anh chị đến với Google, đến với Facebook, giống như là một người bỏ vài chục triệu, vài chục triệu vào mua cổ phiếu nó, thì cũng như mua bao biển thôi, đúng không anh chị? Bây giờ anh chị bỏ 100 triệu ở Việt Nam mình, hay là 1 tỷ Việt Nam mình bỏ vô mua cổ phiếu của Facebook, thì nó cũng như muốn bỏ biển thôi, bởi vì vốn hóa nó là 1.000 tỷ đô hoặc 2.000 tỷ đô, thì 100 triệu với 1 tỷ đô, 1 tỷ Việt Nam đồng của anh chị, nó chỉ là một hạt muối bỏ xuống cái biển đó mà thôi. Nhưng nếu anh chị đi với công ty đó mà cách đây 10 năm 20 năm, anh chị góp vô 100 triệu 1 tỷ với Facebook hay với Google cách đây 10 đến 20 năm, thì nó hoàn toàn khác anh chị nha. Thì số tiền nó bây giờ nó có thể là thành cả tỷ đô nha anh chị. Nó khác là thời điểm mà thôi. Còn cơ hội, thời cơ hiện tại ở VTech nó có cả thời cơ và cơ hội. Thời cơ là do thiên thời địa lợi nhân hòa, đúng không anh chị? Thời cơ đến rồi, thời cơ nó đến rồi. Bởi vì sao? Thế giới này đang mong cầu một cái mạng xã hội mà nó có những tiêu chí giống như VTech, bảo vệ quyền lợi của người dùng, không quảng cáo, không có tin giả, không có lừa đảo, tự do ngôn luận, mà thứ hai, cái cuối cùng là chia lại lợi nhuận cho người dùng. Người dùng có tiền, có quyền lợi, thì đó là một cái mạng xã hội mà cả cái thời cơ đó là thiên thời địa lợi nhân hòa, là cả thế giới họ đang mong cầu điều đó rồi. Và chỉ cần chúng ta xây dựng được cái nền tảng đủ mạnh để giải quyết cái vấn đề đó cho thế giới, thì chúng ta có cơ hội thành công. Ở đây em nói là có cơ hội nha chị nhé, tất cả mọi thứ đều có rủi ro cả. Theo anh chị thì những anh chị nào mà tham gia VTech mà anh chị bỏ số tiền hiện tại là từ 6 đến 20 triệu ở giai đoạn beta này, với anh chị thì 6 20 triệu thôi, với bản thân em từ Tết giờ thì cái số coin của em mà nó thuộc giá thì nó đã hơn 6 tỷ rồi, đúng không? Anh chị có 6 đến 20 triệu nhưng em nó hơn 1.000 lần rồi, đúng không anh chị? Anh chị biết được rằng có nhiều người hỏi em là tôi thế tham gia VTech như thế, con đường đi nó tốt như thế, và nó có rủi ro hay không? Theo anh chị thì có rủi ro không anh chị? Vì con đường đi rất tốt, VTech không phải là một dự án huy động vốn đó chị nhé, cũng không phải là dự án trả lại tỉnh. Để nó chết thì nó không thể chết được, gần như nếu theo đúng lý thuyết thì nó không thể chết được, giống như dự án sẵn sàng thì chết được. Vậy thì có rủi ro không anh chị? Thế anh chị thì có rủi ro không? Nếu chị tham gia VTech giai đoạn beta thì có rủi ro không? Nếu chị đi đầu thì có rủi ro không? Nếu bất kỳ một lĩnh vực nào anh chị đi đầu tiên thì rủi ro luôn luôn có, bởi vì rủi ro là cao nhất mà, làm cái gì cũng rủi ro cả. Bởi vì ở Việt Nam mình, dù có thời bình ở bên đó này, dù có không có Covid đi nữa, thì chúng ta dùng thở cũng đang rủi ro mà. Hai cái nhu cầu mà gần như thiết yếu nhất của cuộc đời của mỗi người ấy. Đầu tiên là nhu cầu thở, đúng không? Không khí để thở. Thứ hai là ăn uống. Thì anh chị ở Việt Nam mình, môi trường bây giờ anh chị ăn có sợ không? Uống có sợ không? Anh chị ra tiệm ăn hay là anh chị ra chợ mua, anh chị có sợ không? Thở bây giờ anh chị cũng thở, anh chị có sợ không? Bởi vì ngay cả trong không khí bây giờ cũng ô nhiễm mà, đúng không anh chị? Bây giờ anh chị ăn cũng sợ mà thở, ngay cả ăn cũng có rủi ro, thở cũng có rủi ro. Bởi vì đằng sau bức tranh mà của kinh tế, nếu mà đặt nặng vấn đề là kinh tế về tiền, thì ví dụ như anh chị thấy trong bối cảnh dịch này thì ở Việt Nam gần như các doanh nghiệp gần như thụt giảm doanh số, nhưng có một số doanh nghiệp thì nó tăng kinh điển, đặc biệt là ngành thép, sắt thép, giống như Hòa Phát. Bởi vì từ tới tới giờ sắt tăng tới 45 đến 55%, nhưng hậu quả để lại là sao? Hà Tĩnh và đặc biệt Quảng Ngãi của em, ở Bình Sơn Quảng Ngãi, nơi mà có doanh nghiệp sắt thép của Hòa Phát đóng ở đó, dân ở đó không thở được luôn, bỏ quê ra đi, bởi vì nó ô nhiễm quá nặng nề. Dân quê em mà anh chị, ở Bình Sơn cách nhà em khoảng tầm 80 đến 100 cây, có nghĩa là họ không thể ở cái khu vực đó luôn, họ đang biểu tình ở quê. Bởi vì sao? Không khí ô nhiễm, mà ngay cái không khí nó còn ô nhiễm, nó còn rủi ro. Ngay bây giờ hiện tại thì nếu bây giờ là Covid, anh chị có dám bỏ khẩu trang ra để chị thở không? Đúng không anh chị?
Có nghĩa là làm cái gì nó cũng có rủi ro cả, đừng có nghĩ là bỏ tiền nó mới có rủi ro. Anh chị không làm vẫn có rủi ro. Và cái người nông dân là những người mà anh chị thấy làm ăn chắc ăn nhất, có nghĩa là làm là có ăn liền, là người nông dân không có rủi ro gì cả, không có rủi ro gì cả. Nhưng thật sự rủi ro còn hơn những nghề khác cơ mà nó có kết quả mấy đâu. Làm nông dân thì xin thưa em chưa thấy ông nông dân nào làm mà làm nông thuần túy mà giàu cả. Bố mẹ em là em biết mà, em cũng là người làm nông lên mà. Chỉ có những người làm nông là họ biết kinh doanh thì họ mới giàu thôi, làm còn nào nông thuần túy thì không thể giàu được. Đó là bản chất anh chị. Anh chị biết là năm 2015, 2016, 2017 ở một cái làng ở Đắk Nông, nó có một cái làng tỷ phú anh chị nha. Anh chị lên Google chị search đi, làng tỷ phú ở Việt Nam, có nghĩa là người nào cũng có trong tay tiền tỷ cả. Thì đúng bây giờ anh chị search lại đúng cái làng đó, thì cái làng đó bây giờ là làng Mạc Phú, ai cũng nợ tiền tỷ cả anh chị nha, ai cũng nợ tiền tỷ cả, cũng cái làng đó luôn, bây giờ ai cũng là người nợ tiền tỷ cả, gọi là Mạc Phú. Anh chị biết được đó chính là cái có rủi ro hay không. Thì ở VTech em không nói là nó cơ hội tốt như thế, quan trọng nhất rủi ro nó vẫn có, quan trọng nhất ai thấy được tầm nhìn, ai thấy được điều đó để đi, để lăn cùng cái hòn tiết lúc mà nó ban đầu đó, để dịch chuyển những cái khối lập phương ban đầu để tạo ra cái khối lập phương to đùng. Đó chính là cái chân giá trị. Và phần thứ hai là làm như thế nào khi chúng ta biết điều đó. Khi anh chị thấy được cơ hội tham gia hay không, đó không phải là do cơ hội nữa mà do chúng ta. VTech là được thời cơ cho VTech cái một cái đúng thời điểm rất tuyệt vời, đó là ngay cái thời điểm này năm 2021 2022 là cả thế giới bắt đầu nhen nhúm những cái hành động đầu tiên về chống cái việc thu thập thông tin, chống cái việc bán dữ liệu cá nhân của người dùng. Và đặc biệt ngay cả Việt Nam mình cũng những tháng ở đây làm rất là rầm rộ. Vậy thì giống như thời đại Covid năm 2020 Covid bây giờ những công ty nào phát minh ra được cái vaccine thì công ty đó bây giờ không muốn giàu cũng phải giàu. Và chỉ có hình dung mạng xã hội bây giờ nó bị một con virus, nó giống như là virus thu thập dữ liệu, virus bán thông tin cá nhân của khách hàng. Và cái ông nào mà họ cung cấp được cái vaccine chống cái đó cho cả thế giới này ở trên mạng xã hội thì ông đó sẽ như thế nào. Và bây giờ nó là một cái chàng trai nhỏ bé, một đứa bé mới sinh thôi, non nớt tầm 2-3 tuổi thôi. Ai sẽ là người đi cùng với cái đứa bé nó thành một chàng thanh niên trong vòng thời gian tới thôi, anh chị hiểu nhé. Thì anh chị muốn đi không là do trí tuệ và mọi thứ trong dữ liệu anh chị có thể có được. Thời đại ngày nay tất cả mọi thứ anh chị đều có thể có được nó trong vòng thời gian, trong vòng tích tắc chưa tới 1 giây. Đó là Google. Anh chỉ cứ lên Google gõ vô thử có đúng hay không, những cái dữ liệu em đưa ra anh chị cứ lên Google gõ vô có đúng hay không, thì anh chị thấy được hướng đi tương lai nó nằm ở chỗ đó rồi. Vì con anh chị có nhắc cái mông của mình lên để đi tới cái đó trước hay không thôi, đó là quyền của anh chị nha. Và cái điều đó khó ai dễ, xin thưa cái điều đó vô cùng khó, vô cùng khó. Bởi vì Khổng Tử có nói rồi, đầu tiên là làm lão tử anh chị nhé, còn bây giờ là Khổng Tử. Cái việc mà đi thay đổi người khác là một việc làm gần như không thể, và chúng ta chỉ thay đổi bản thân mình trước. Anh chị phải thấy được cái tầm nhìn đó, anh chị có đi được và chị có đón nhận trước ra rồi anh chị mới mong muốn người ta đón nhận. Còn nếu anh chị bản thân anh chị cảm thấy nó không đúng mà anh chị đi chia sẻ cho ai mà người ta nghe, đúng không anh chị? Vậy thì việc đầu tiên của anh chị là đón nhận nó, biết đó và đón nhận hay không đã, và anh chị đón nhận nó vì sao anh chị đón nhận đó, và anh chị lấy cái lý do đó để anh chị mới đi truyền bá được. Và nhiều người làm VTech ở trong phòng Zoom ngày nay có rất anh chị đó, rất là nhiều người làm VTech. Thì xin thưa làm VTech giai đoạn này, bởi vì giai đoạn này giai đoạn mà nó đang làm ngầm ở dưới đất mà anh chị nhung nha, cái cây nó đang mọc ở dưới, nó đang nảy mầm ở dưới đất đó, chúng ta không thấy được cái sự phát triển của nó. Thì giai đoạn này là giai đoạn cực kỳ khó khăn. Bởi vì sao? Khi anh chị gieo một hạt mầm xuống đất, anh chị có bơi nó lên được đâu, anh chị bằng cái tưới nước cho nó hàng ngày thôi mà, anh chị bằng cái tưới nước cho nó hàng ngày mà chị không biết là cái hạt mầm này nó có được nảy mầm hay không. Anh chị có thấy bực mình không? Anh chị có thấy là mình chán nản hay không? Anh chị tưới một ngày nó không lên, chứ 3 ngày nó không lên, tưới một tháng nó cũng không lên, anh chị có tức không? Anh chị tức chứ. Bây giờ anh chị không thấy được là nó đã thúi rồi thì một là mày thúi luôn đi cho tao khỏi phải tưới nữa, đúng không? Còn mày lên được thì mày phải lên đi chứ, đúng không anh chị?
Nên giai đoạn này mà chúng ta không thấy được cái mầm nó nảy lên thì chúng ta đang ở giai đoạn là sao, là 50-50. Nên làm ở giai đoạn này là cực kỳ khó, chứ không phải là không khó, là cực kỳ khó. Thì nó khó thì ai làm được thì người đó mới nhận thành quả, chứ nếu mà nó dễ hết ai cũng làm được thì thành quả làm gì tới mình, anh chị hình dung nha. Nên là ở trong vòng Zoom này bao nhiêu anh chị đã từng tham gia diễn giảng sẵn sàng, anh chị hình dung nha, bao nhiêu anh chị đã từng tham gia vào dự án là đầu tư bỏ tiền vào có lãi tỉnh, bao nhiêu anh chị đã từng đi phát triển, đã từng tham gia vào phát triển những dự án như thế. Chúng ta comment số 6 dùng cho em này, số 5 này nha anh chị nha, theo thứ tự. Chúng ta hãy sống thật và chúng ta cứ giao lưu với nhau để em biết được, và chúng ta mới biết được, chúng ta mới bóc tách ra được chứ anh chị. Chúng ta nhìn thấy là một cái dự án dễ, một cái dự án khó nó khác nhau cái gì chứ, đúng không anh chị? Và chúng ta phải sống thật với bản thân mình. Theo the church có nghĩa là trên thế giới này người ta không sợ người có tiền, người ta cũng không sợ người nghèo. Tào Tháo đâu có sợ ai có tiền đâu anh chị. Theo anh chị Tào Tháo sợ người nào nhất, và Tào Tháo nể người nào nhất? Những anh chị nào mà xem phim Tam Quốc rồi đó, theo anh chị thì Tào Tháo là những người xây dựng lên đầu tiên á, đúng không ạ? Thì Tào Tháo sợ ai nhất? Ông không sợ người có tiền, vua cũng không sợ mà, ông lật đổ có vua, anh chị nhé. Thì những anh chị nào đang ở trong vòng Zoom này có hơn 200 thành viên, 200 anh chị đã từng tham gia, cộng với nếu thêm những anh chị nào đã tham gia và cả phát triển luôn những dự án liên quan tới bỏ tiền vào có lãi, bỏ tiền vào mà có tiền, bỏ tiền vào cho người đưa phát triển người ta vào, rồi đưa bây giờ em chia sẻ cho bạn Thúy Nguyễn vào, em có 10% 20% trực tiếp ngay lập tức. Những anh chị nào đã từng vào và đã từng phát triển gì ở đó comment số 5 giùm em, chúng ta đừng giấu nhé, tại vì những anh chị mà ở trong ngành này thì gần như dính hết. Còn thằng em cũng phải comment số 5 bởi vì em đã dính ba cái rồi, em không thể không comment được. Trong vòng Zoom này em biết có người chưa từng tham gia, đó chính là chị vợ của em là chị Quyên ở Quảng Ngãi đó, chưa tham gia từng nào. Cái bi thai là cái đầu tiên các bạn, nên là còn đại đa số những anh chị khác ở phòng Zoom này thì em nghĩ là có gần như hết, đúng không? Và chúng ta phải biết được. Bây giờ em bắt tách này, những anh có một số anh chị nhắn tin Zalo của em với em bây giờ, em ơi Vita bây giờ khó làm quá, Vita bây giờ nó bỏ 2x10 làm sao nổi em ơi, khó chạy lắm. Cái em mới hỏi là theo anh chị là những cái dự án mà sẵn sàng giai đoạn đầu nó dễ chạy không anh chị? Những dự án mà sẵn sàng tài chính ấy, những dự án mà bỏ tiền vô có tiền á, bỏ tiền vô có lãi á, xong rồi phát triển được người ta vào là mình có tiền á, nó dễ chạy không anh chị? Nó dễ, vô cùng dễ lắm luôn anh chị nhé. Bởi vì nó cần cái gì đâu, anh chị bỏ vô 10 triệu ngàn sao chị có 1 ngày 100 ngàn 200 ngàn 300 ngàn. Các chị đi chia sẻ cái này cho người khác, người ta vào cũng 10 triệu một ngày, xong người ta có 100 ngàn 200 ngàn 300 ngàn, thì nó có gì đâu mà để nói mà không dễ, nó quá dễ luôn chứ, đúng không anh chị? Những dự án nó dễ vô cùng. Thế em mới trả lời cho chị đó, thì cái chị mà nhắn tin cho em là em ơi cái dự án Vita bây giờ nó khó chạy, thế ai chạy được? Cả thế giới nó chạy không chạy được. Thì em hỏi chị là những dự án mà chị đã từng tham gia và từng phát triển nó có dễ chạy không? Dễ, nó dễ chạy lắm, chứ vì không cần giải thích nhiều, chứ cần nói bỏ tiền vô đây, mày bỏ vô đây 100 triệu một tháng, mày có 30 triệu ngồi không nhà chơi, mỗi tháng có 30 triệu, nó quá dễ mà chia sẻ gì cho mệt, đúng không chị? Thế em hỏi là chị là nó chết hết chưa? Em hỏi lại một câu nữa là nó chết hết chưa? Những dự án mà đã từng tham gia mà nó dễ như thế nó chết hết rồi, đúng không anh chị? Chết hết rồi, bởi vì nó dễ, bởi vì nó có cái gì đâu, nó chỉ là một dự án, hết dự án này tới dự án kia, nó chỉ là rượu cũ bình mới thôi mà, bản chất thì không thay đổi, nhưng cái cách thức, cái mẫu mã nó thay đổi thôi mà anh chị nha. Nó giống như bột ngọt Veda đó, khi chúng ta mà không dùng Veda nữa, ta đổi tên khác, nó cũng là công ty đó thôi mà, nhưng đổi tên khác, đúng không anh chị? Anh chị chê nó thì nó đổi tên khác thế xong, nhưng mà nó vẫn là nguồn gốc của thằng đó thôi. Thì tất cả dự án nó rất là dễ và nó rất dễ làm và nó chết. Bởi vì sao? Bởi vì nó chỉ là một hình thức huy động vốn và nó không mang lại giá trị thật cho cộng đồng, cho ai hết. Nó chỉ là trong một cuộc chơi nhỏ và nó chết. Quan trọng là thằng nào đi đầu tiên thằng nó kiếm được, còn những người nào đi sau lót đường thì đáng chịu.
Và quan trọng nhất là nếu anh chị muốn chơi những dự án như thế, anh chị cũng phải là những người đi đầu tiên, chơi xong 1-2 tháng nghỉ. Còn nếu anh chị càng phát triển thì nó dễ chết thôi, nó chết thì anh chị để lại hệ lụy, ngay cả bản thân anh chị cũng sẽ mất tiền thôi. Và như trong vòng Zoom này nhiều người mất tiền lắm, bản thân em cũng mất mà, đúng không nào? Bởi vì em mất, nhưng mà quan trọng em không có thù hận hay là không oán trách cái dự án đó, cũng không oán trách cái người chia sẻ cho em, mà em biết được vì sao em mất để em không mắc như ẩn tương tự như thế cả, như thế nữa. Chứ không phải là em mắc xong là sao mà lừa tao vô cái dự án này. Người ta đâu lừa mình đâu, bởi vì mình tự lừa mình mà anh chị nha. Và chúng ta phải biết được cái bản chất của công việc, bản chất của cái mà chúng ta đang làm. Viết thai nó rất là khó làm, bởi vì nó khó làm thì nó mới sống được, chứ nó dễ làm thì nó chết, anh chị dung nha. Bởi vì cái vi thai là cái dự án thật, một cái công việc thật, một cái dự án cung cấp một cái giá trị cho thế giới này, thì nó không có một sớm một hai mình ra phát nó làm ào cho mình là người vô mà làm được. Nên giai đoạn vi thai, giai đoạn này rất cực kỳ khó. Lan cái hồn tiết đầu tiên nó mới khó, bởi vì nó chưa có trớn, và tất cả chúng ta là những người đầu tiên tạo trớn cho nó. Công ty vi thai nó chỉ là một cái hạt nhân, một cái gọi là một cái điều kiện cần ban đầu tiên thôi. Có một con người là như ông Mandy thôi, tạo ra được cái ý tưởng, ông đưa ra được cái ý tưởng đó, và ông bắt đầu hình thành cái hạt mầm đó. Còn chúng ta là nước, chúng ta là môi trường, chúng ta là chất xúc tác, thì làm nó được hay không là do chúng ta, do cộng đồng, không phải là Việt Nam mà cả thế giới. Làm cho nó lớn được không, làm cho nó nảy mầm được hay không là do cộng đồng. Và nên là cái công việc ở Vita giai đoạn này nó cực kỳ khó. Là sao? Chúng ta bán cho người ta một cái sản phẩm mà bây giờ người ta xài sơ sơ thôi, 3 năm 5 năm nữa người ta mới xài nhiều, nên là nó khó hơn. Nó giống như những anh chị mà đi bán bảo hiểm nhân thọ giai đoạn đầu tiên đấy, thằng mua không xài, thằng xài là không biết. Anh gì đúng không ạ? Cái người bán bảo hiểm nhân thọ là cái người mà bán hàng siêu đỉnh. Là sao? Người ta bán cái sản phẩm mà vô hình, cái người mua thì không xài, cái thằng người xài thì không biết. Bởi vì sao? Cái người mua làm sao xài được, chết mới được mà làm sao xài, chỉ có gia đình mới được hưởng thôi, đúng không anh chị? Thì vi thai nó tương tự giống như cái việc đó. Và chúng ta thấy được rằng là vi thai nó là một cái sản phẩm và một cái tương lai. Chúng ta hoạch định con đường đi, và chúng ta tạo ra con đường đi riêng để tạo ra cho những con người có cùng tầm hình đi, và có 2 giai đoạn đi như thế. Và chúng ta là giai đoạn đầu tiên, khi một hạt tiết nhỏ xíu thôi, và chúng ta là những hạt tiết có cùng tầng năng lượng với cái hạt tiết đầu tiên đó. Chúng ta là cái vàng đầu tiên của nó, và chúng ta lan rất chậm, nó chưa có trớn mà anh chị nhá, nó không có trớn để là mà lan mà. Và khi anh chị tạo lực cho nó để nó lan rồi, thì sang năm 2022 2023 nó lan với tốc độ kinh điển. Thì nó giống như anh chị, nếu anh chị đọc lại lịch sử phát triển của những doanh nghiệp như Google, như Facebook, như Amazon, thì anh chị sẽ thấy được cái bước đi của nó đúng hay sai. Còn nếu anh chị suốt ngày cứ xem 8 phút chứ 27 phút thì như không, đúng không anh chị? Rồi chị suốt ngày lên TikTok anh chị xem những cái video của giới trẻ, thì làm sao anh chị biết được cái điều này? Đại đa số chúng ta xem tiền là cái mục đích cuối cùng để làm việc. Bởi vì những dự án kia nó làm dễ, rất dễ. Bây giờ nó đánh thẳng vào tiền, bỏ tiền vào là anh chị có tiền, bỏ tiền vào là anh chị có tiền. Nói người ta bỏ vô đây 10 triệu, mỗi tháng có 3 triệu. Có là rất là nhiều anh chị đang học rất là nhiều những cái khóa học về lực hấp dẫn này, về làm giàu này, về tư duy này, thì nó có một cái luật mà nó bao trùm tất cả mọi thứ, đó là luật nhân quả. Những cái luật khác thì nó từ nhân quả mà ra mà thôi. Và nhân cộng duyên thì nó ra quả. Vi thai là cái nhân ban đầu, duyên là chúng ta, và kết quả là vài năm nữa, anh chị lưu ý nha. Và quan trọng nhất là vẫn là cái duyên. Nhân mà gieo sai duyên thì cũng như không. Hạt lúa gieo lên nền bê tông rất khó để mà ra nảy mầm anh chị nha. Cái duyên ấy, cái môi trường ấy rất khó. Và bây giờ chúng ta đã đủ được những yếu tố rồi, và cái việc kiên trì làm việc. Nên ở vi thai nó không phải là nhân là tò tiền ra tiền ngay lập tức được. Ở vi thai là anh chị phải gieo giá trị, cho đi giá trị, và anh chị sẽ nhận về giá trị. Và tiền là một trong những giá trị mà chúng ta sẽ nhận mà thôi, chứ không phải là mục đích cuối cùng.
Anh chị lưu ý nha, những dự án khác rất là dễ làm. Vì sao? Bởi vì nó bỏ vào tiền ra tiền, bỏ tiền ra tiền, bỏ tiền ra tiền, nên nó rất là dễ làm, rất là dễ làm. Chứ nó không bắt buộc là người tham gia vào phải mang lại giá trị cho cái cộng đồng đó, nó không cần anh chị nha. Và anh chị biết là bởi vì thế nên người Việt Nam mình mất nhiều tiền không? Mất rất nhiều tiền, bởi người Việt Nam mình tham tiền mà. Người Việt Nam mình là một trong những đất nước mê cờ bạc số 1 thế giới mà, sau mỗi Trung Quốc thôi anh chị nha. Những anh chị nào đi qua casino của Malaysia ở cái cao nguyên Chân Tinh nha, rồi anh chị nào đi casino ở cái San Farinai của Singapore, rồi anh chị nào qua đi casino của Thái Lan, qua casino của Campuchia, thì anh chị thấy toàn là người Việt Nam với người Trung Quốc thôi à, toàn là người Việt Nam với người Trung Quốc thôi anh chị. Bởi vì người Việt Nam mình họ cứ thích bỏ tiền vô, có tiền bỏ tiền, mà có tiền bỏ tiền, mà có tiền mà chơi 50-50 chơi luôn, 1 tháng 2 thua mà cần cái lưỡi thì mình cầm, còn cái cán thì chủ nó cầm. Nên là vì sao những dạng kia Việt Nam nó phát triển rất dễ, nhưng những dạng mà về chân giá trị thật ở Việt Nam phát triển rất khó, nó thật với anh chị là như thế. Nên những anh chị nào làm vi thai, mà những anh chị nào đang còn trụ tới bây giờ mà đang yêu thích vi thai, gần như anh chị đang hiểu được tầm nhìn nó, hiểu được giá trị của nó. Còn nếu anh chị làm vì tiền, như chị bỏ đi làm hết rồi. Những người nào đến với vi thai vì tiền thì gần như nó bỏ đi hết rồi, bởi vì vào đó làm không có tiền là người ta lại đi làm dự án khác có tiền. Và vì đó nên là người ta cách đây tầm khoảng vài tháng, những người bỏ vi thai đi chia sẻ những dự án khác cho em, xong bây giờ em ơi anh vừa mất 1 tỷ, vừa mất 500 vì những dự án đó. Và bây giờ có những cái dự án đang phát triển rất rầm rộ cũng theo hướng đó, thì một thời gian sau nữa là họ cũng nhắn tin lại cho em mà thôi. Bởi vì mình biết ở vi thai chúng ta là phải tạo dựng được một cái cộng đồng giống như cái kim chỉ nam của công ty đưa ra đó, đó chính là thịnh vượng, tạo ra một cộng đồng thịnh vượng, chứ không tạo dựng một cộng đồng giàu có. Ở vi thai nó không có câu lạc bộ triệu phú anh chị nha, không có câu lạc bộ trào phú, mà là một cộng đồng thịnh vượng. Thịnh vượng anh chị, mà chúng ta phải hiểu được một cộng đồng thịnh vượng nó khác với một cộng đồng giàu có. Thịnh vượng là có nhân văn, có hạnh phúc, có bình an, tiền đủ sống, chứ không phải là có tiền tỷ này tỷ kia, tỷ này tỷ kia nhưng mà tôi gì không có, nhân văn không có. Có nghĩa là anh chị biết cái câu mà công ty nó đặt ra là cộng đồng thịnh vượng, thì những cái người nào thật sự vào vi thai để mang lại được cái giá trị cho cộng đồng, rồi chúng ta mới nhận được một trong những cái giá trị mang về cho chúng ta thôi. Chúng ta đóng góp, chúng ta xây dựng một cộng đồng nhân văn, một cộng đồng là phát triển bản thân. Anh chị vào vi thai không phải là vì tiền, anh chị lưu nha, không phải là cứ vào dự án nào cũng đặt câu là tư vào tôi có bao nhiêu tiền. Anh chị vào vi thai, cái mà anh chị có thể đạt được đầu tiên, hay là bất kỳ một dự án nào, không nói vi thai nhé, anh chị làm gì ở bất kỳ một dự án nào cũng được, cái đầu tiên là bản thân anh chị có phát triển được hay không mà thôi. Anh chị phát triển về tư duy, phát triển về kỹ năng giao tiếp, phát triển về kỹ năng nói chuyện, anh chị học được phát triển bản thân mình cao một bậc cao hơn. Đó là cái giá trị của một tập đoàn, giá trị của một công ty, giá trị một dự án đầu tiên để hướng đến cái người dùng. Có nghĩa là bản thân của anh chị phải phát triển hàng ngày, phải tốt hơn mỗi ngày, phải thấy sự mình lớn mạnh hơn mỗi ngày. Giống như chị em, chị vợ em á, là chị Quyên Lê đang có ngại này. Vào vi thai em không biết chị có tiền được bao nhiêu hay chưa, nhưng em thấy cái sự phát triển của chị hàng ngày. Chị dám lên live đi nói chuyện, chị dám hát trước cộng đồng, chị dám nói chuyện với mọi người, và chúng ta hàng ngày chúng ta nói chuyện hay hơn, giống như cô giáo nhàn, đúng không chị? Những người nào gặp cô giáo nhàn cái thời tháng 7 năm trước và chị gặp lại, có cái hai người hoàn toàn khác nhau. Đó là cái giá trị đầu tiên anh chị cho đi. Mà để anh chị có được điều này thì anh chị phải có nội lực anh chị nha. Nội lực nó khác động lực rất nhiều. Những người khác đi làm những dự án khác gần như là vì động lực là sao? Tiền. Ôi thấy tiền nhiều quá ham nhảy bơi làm là vì động lực, vì động lực, đúng không? Mà động lực là phải có cảm xúc mới có động lực được, phải có tiền về mới có động lực được. Không có tiền về ngưng động lực ngay lập tức. Hệ thống mà dừng ngưng một ngày chi trả một phát, hay là thông báo bảo trì một phát, cả cộng đồng nó điêu đứng ngay lập tức, bởi vì nó không có công suất thì không còn động lực để nó làm việc. Động lực và nội lực khác nhau hoàn toàn, và động lực nó sẽ yêu cầu là chúng ta phải nạp vào liên tục,
mà nó là thức ăn của động lực, đó chính là cảm xúc. Mà cảm xúc gần như nó phải là lòng tham, phải có tiền, có tiền anh chị nha. Còn ở Vi Thai anh chị phải có nội lực để đi làm. Tại sao? Chúng ta thật sự thấy được giá trị của Vi Thai, mong muốn thật sự mang lại giá trị cho người khác, mà dù bị chửi bị la kệ, rồi chúng ta làm thì chúng ta phát triển bản thân mình. Chúng ta mới phải nói ra thì người ta mới biết được là mình nói dở hay nói hay chứ. Anh chị mà ngồi một cục, anh chị không nói với thằng nào câu nào, thằng nào cái người kia làm sao biết anh chị là thằng nói dở hay nói hay? Mà ngay cả bác anh chị cũng không thể nói, không biết được, đúng không ạ? Nên là cái giá trị mà anh chị nhận về lớn nhất ở một dự án, mà cụ thể ở đây là Vi Thai đi, đó chính là cái sự phát triển. Mình thấy ở bản thân mình trước đã, mình vào đây mình thấy khả năng mình sử dụng công nghệ cao hơn một chút, học được sử dụng công nghệ, học được cách nhận định về kiến thức, cách nhận định về tương lai. Anh chị thấy tiền điện tử gọi là coin á, nó đang rầm rộ như thế, chứ tương lai nó như thế nào? Tương lai mỗi nước nó ra một đồng coin xong anh chị nhé. Tương lai là không phải là cứ một đồng Bitcoin là trùm thế giới được. Nó chỉ là giai đoạn, đó là giai đoạn chuyển giao, nó làm rùm beng như thế thôi. Nhưng những anh chị nào thật sự biết được là mỗi nước nó sẽ ra một đồng coin, Việt Nam đồng coin, Việt Nam coin, hay là Việt Nam USD, hay là nhân dân tệ coin, là những đồng coin nó không thể tăng giá được, mà nó có nằm trong khống chế của ngân hàng nhà nước. Lúc đó mới là thị trường của tương lai. Và chúng ta không còn dùng tiền giấy nữa, cũng không còn dùng tiền ngân hàng nữa, và tất cả là giống như Trung Quốc bây giờ đó, đi đâu cũng dùng mã QR quét phát xong. Tiền đó là tiền điện tử, nhưng là của chính phủ phát hành. Đó là tương lai của thế giới. Và bây giờ bắt buộc 5-10 năm nữa là thế giới nó phải làm như thế, Việt Nam cũng phải là như thế, không thể nào mà không thấy được. Và Việt Nam mới đang đưa ra cái đề án là làm sao nghiên cứu và quản lý đồng coin để thu thuế. Nên là bây giờ nếu anh chị muốn làm giàu ở đồng coin thì anh chị phải làm bây giờ, làm ngay bây giờ, hoặc là 3 năm tới nữa, trước khi Việt Nam nỗ lực về coin anh chị nha. Có nghĩa là Việt Nam bây giờ với đồng coin là Việt Nam bây giờ không có pháp chế anh chị nha, không cấm cũng không ủng hộ. Anh chị nào kiếm được 1.000 tỷ từ coin cũng không phải đóng một đồng thuế nào cả anh chị nha. Anh chị có kiếm được hàng trăm tỷ cũng không đóng đồng thuế nào cả. Nhưng khi Việt Nam nó đã luật rồi thì xin thưa anh chị, muốn kiếm tiền khó lắm. Kiếm được 1 tỷ đóng và mất 30% hoặc 35% rồi anh chị nhé. Nên là anh chị muốn làm giàu hay không làm giai đoạn này, đến 5-10 năm nữa là anh chị không còn làm giàu được nữa đâu, bởi vì nó ra đồng coin riêng của từng nước rồi. Và muốn kiếm được tiền phát đất đóng thuế, kiếm được tiền đóng thuế cho toàn cầu này, thì để khả năng làm giàu nó bị mất đi tới 90% rồi nha anh chị nha. Anh chị biết nếu bỏ vô đồng coin 10 triệu từ năm 2016-17 tới giờ, anh chị có được 3 tỷ, đúng không ạ? Đơn giản thế thôi. Nên là chúng ta biết được, nếu chúng ta thấy được tầm nhìn thì chúng ta phải biết lựa chọn thời điểm nào để chúng ta đi cho đúng nữa, chứ không phải thấy Vi Thai nó hay như thế thôi tôi chờ đến miễn phí tao tham gia. Thế thì cuộc đời mình chỉ toàn là những cái người lót đường ngoài thôi. Và ai cũng muốn thấy người ta giàu có. Năm 2020 này anh chị nhé, số đây chị, năm 2021 này, người thứ 6 đứng trong top những người giàu nhất ở Việt Nam, đó là một người Quảng Ngãi về bất động sản. Và anh chị lên trên sàn, lên trên Google, anh chị search những người giàu nhất thế giới, anh chị search ra, không đó rất tiếc không có thằng ông nào làm công ăn lương giàu cả. Trong danh sách những người giàu nhất thế giới, 500 ông giàu nhất thế giới, nó có một điểm chung duy nhất thôi, là không thằng nào làm công ăn lương giàu cả anh chị. Hay thật, không có người nào làm là bị tiền à? Hay nó có 2 điểm chung mà của những người giàu nhất thế giới là: một là không ai là đi làm công ăn lương cả, 2 là những người đó không làm vì tiền. Quý vị nha, họ làm sao họ trữ được một cái gì đó, và sao họ giàu vì nó tăng anh chị nha. Họ giàu là vì nó tăng. Anh chị thấy là chủ tịch tập đoàn Hòa Phát bây giờ trong quý rồi kiếm được hơn 1.000 tỷ vì cổ phiếu nó tăng, vì cổ phiếu nó tăng, chứ không phải ông không làm ra lương bao nhiêu anh chị nha. Và rất là nhiều người như thế, họ có một cái gì đó để nó tăng sau một thời gian thì họ giàu. Thì hỏi anh chị có gì để tăng chưa? Anh chị vào Vi Thai vị trí không có, Bay An 8 không có,
ngay cả cái dễ nhất là coi cũng không có. Thế 3 năm nữa nó tăng rồi, anh chị giàu bằng cái gì? Đúng không? Nên anh chị phải chúng ta đọc thông tin, đọc tin tức và chúng ta phân tích, ta đúc kết họ giàu vì cái gì? Họ giàu vì Phạm Nhật Vượng tài sản tăng lên 9 tỷ đô vì cổ phiếu của Wingroup vừa tăng lên 10%, 5%, 3%. Nó luôn luôn để cái câu là vì lý do gì. Còn chúng ta thấy nó tăng, ước gì mình cũng được như thế, ước gì mình cũng tăng như thế, ước mình, nhưng mình có cái mẹ gì đâu để tăng, đúng không anh chị? Nên anh chị biết được là cái người Việt Nam mình mãi như thế nó rất khó. Là sao? Khi chia sẻ thì không thằng nào theo, lúc nó giàu ước gì tao không giàu như thế, chỉ là ước cái ngọn thôi. Nên là khi mà bây giờ để mà đi làm một dự án khác, để đi làm việc khác, ví dụ bây giờ nó là việc thay bây giờ nó tầm khoảng cái 7 tháng 5 tháng này nó mới có đi, chờ tới đó sống từ tới 7 5 tháng thì cũng hơi khó, đúng không anh chị? Nhưng anh chị biết được rằng nè, tại vì bây giờ em đang vướng một cái là sao? Em cho mượn 1,2 tỷ không lái về được, em mắc 10 tỷ cho bạn mượn đồng coi, mắc 10 tỷ nữa là năm rồi em mắc một phát là 10 riêng tiền mặt không á, là hơn 12 tỷ. Vì thay em không bán với giá 12 đô, lúc đó khoảng cái 6 tỷ không bán, tỷ tới bây giờ còn được khoảng cái 500 triệu, là em bị hụt khoảng cái tầm 10 mấy tỷ. Và em là mua thêm một căn hộ của Hưng Thịnh phải đóng trả góp nữa. Nhưng em nếu mà không có bị cái căn mà đóng trả góp ấy, thì em ở nhà em chơi không 1 năm hoặc 2 năm em cũng không chết được, không có một nguồn thu nào anh chị nha. Thì em ăn chơi mà với cái mức bình thường với gia đình nó thường 2 năm em cũng không thể chết được. Là một tháng trung bình chi á, thì nó tầm khoảng cái 5 đến 70 triệu. Có là hiện giờ gia đình em riêng bản thân em chi một tháng tầm 5-70 triệu, em ăn chơi không 1 năm như 2 năm như thế em cũng không thể nào hết tiền được. Nhưng bây giờ đang bị hụt. Sao? Cho mượn 1,2 tỷ không lái về được, thêm mượn coin 10 tỷ không lái về được, rồi tiền trong Vthai là 6 tỷ không rút ra, bây giờ vẫn còn 23.000 Vthai đó đang đi đào đấy. Nên là anh chị biết được là tự nhiên mình bị động cái khoản đó. Chứ còn nếu không bị động nữa thì anh chị nào nghe Zoom của em cách đây khoảng 1 năm á, là anh chị sẽ thấy được là cách đây 1 năm em nói cái này rồi, mình làm cái gì không cần biết, mà nếu chúng ta muốn giàu có, muốn ta có một sống gọi là tốt hơn người khác thôi, là chúng ta phải làm thế nào thì không biết. Nhưng trong khoảng có 1 năm, trường hợp trong vòng 1 năm không có thu nhập thì chúng ta vẫn phải sống được và không cần phải làm. Thì lúc đó chúng ta mới có thời gian, mới có đủ cái sự tỉnh táo ở trong bộ não của mình để lựa chọn một cái cơ hội đủ tốt, đủ bật chúng ta lên. Còn nếu như chúng ta mà suốt ngày cứ tiền không có tiền chết, không có tiền chết, thế chúng ta làm có thời gian suy nghĩ. Ông tự hộ không có thời gian suy nghĩ là tương lai 1 tháng nữa ông làm cái gì, với ngày mai ông không làm là con ông không có sự uống, đúng không anh chị? Nên ông không thể suy nghĩ được cái tương lai ông làm cái gì cả. Còn chúng ta là những người đang có một công việc truyền thống, chúng ta vẫn có đi làm rồi. Vậy thì anh chị phải hoạch định cho tương lai của anh chị có làm hết cả đời như thế được hay không. Anh chị không làm được cả đời như thế thì trong quá trình anh chị đang làm việc này, anh chị phải tích lũy cho tương lai. Anh chị tích lũy bao nhiêu? 6, 20 triệu, 30 triệu. Anh chị xem như anh chị bị rớt một cái gì đó đi làm cái xe, đi nhậu phát thằng bạn nó mượn nó đi, nó cầm mất tiêu rồi, xem như rớt nó đi. Rồi anh chị tích lũy nó lần. Nên ở Vthai giai đoạn này, nếu những người mà đang làm được Vthai giai đoạn này á, là anh chị phải tạm thời quên cái chữ tiền đi, thì anh chị mới làm được Vthai giai đoạn này. Bởi vì anh chị vào mà cứ tiền vào phát là có bỏ vô phát là ngày mai có tiền liền, anh chị không thể làm được ở giai đoạn này. Bởi vì anh chị đi chia sẻ Vthai nó cực kỳ khó rồi. Bây giờ em đi chia sẻ một dự án, bây giờ mày bỏ ra đây 100 triệu, 1 tháng sau mày lấy được 30 triệu, không cần quan tâm nó là dự án gì cả. Người kia họ sẵn sàng dễ vô bỏ vô cái dự án. So với Vthai là chia sẻ có 6 đến 20 triệu, nhưng phải nói nó là về tương lai, là về tầm nhìn, nào về mọi thứ, nó nghe không nó chán, nó không thèm vô nữa, anh chị hình dung nhé. Nên có nghĩa là ở giai đoạn này anh chị làm việc cực kỳ khó, và anh chị phải biết được con đường đi của tương lai của mình nó như thế. Còn dự án chỉ nó dễ, nhưng trong vòng 3 tháng 5 tháng nữa nó chết ngắt rồi, chứ nó không sống được nữa. Thì anh chị kiếm được tiền nhưng cả hệ thống của anh chị nó mất tiền rồi, anh chị
1 cái hôm sau, 3 cái hôm sau, 5 cái thì sao? Còn ở Vi Thai thì anh chị đang có công việc truyền thống nha, thì anh chị vẫn làm công việc truyền thống của mình, vẫn là giáo viên, vẫn là một người đi làm về kế toán, vẫn là người làm đó, anh chị vẫn túc tắc làm như thế, nhưng anh chị tích lũy cho tương lai của mình. Giống như chị Nhàn nói đó, chúng ta có thể tiết kiệm được khoảng 30 năm hoặc 20 năm. Anh chị làm công ăn lương 20 năm anh chị mới nghỉ hưu, thì bây giờ anh chị tích lũy thì anh chị tầm làm công được có 10 năm thôi, hoặc 15 năm thôi, còn anh chị còn 20 năm nữa anh chị không phải làm nữa. Thì đó là cái này, mình tích lũy, và mình tích lũy cái giá trị mình vào cộng đồng này là gì? Cộng đồng này có nhân văn hay không? Anh chị vào một cái cộng đồng này anh chị thấy được ở cộng đồng này nó có nhân văn hay không, mọi người có thật sự happy hay không, có bình an trong đó hay không. Chúng ta làm những dự án khác, chúng ta chỉ nơm nớp nó sập thôi, mà nếu nó đã sập, cộng đồng đã bị hệ lụy, thì tâm mình nó không thể nào bình an được. Cái nãy mình ở Máy Lạnh mà đồng bào của mình là cái người mình đưa vô họ đang không có nhà để ở, mà mình đang ở trong phòng Máy Lạnh ăn ngon được à, thì người đó không còn lương tâm nữa rồi, anh chị lưu nhé. Nếu chúng ta kiếm được tiền từ cộng đồng đó, mà họ phải bán nhà họ ra đường họ ở, mình nhờ cái tiền đó mà mình ở được trong khách sạn trong Máy Lạnh mà mình ăn ngon được, thì người mình không còn lương tâm nữa, đúng không anh chị? Nên chúng ta phải biết được đâu là chân giá trị, và ở Vi Thai là chúng ta phải vào cộng đồng. Đầu tiên chúng ta phải tạo dựng được một cộng đồng nhân văn, một cộng đồng hạnh phúc thật sự. Chúng ta phải cho đi giá trị, rồi chúng ta mới nhận về rất là nhiều giá trị, trong đó có một giá trị mang chữ tiền, chứ không phải là mục đích cuối cùng là tiền nha anh chị nha. Tiền nó chính là một trong những cái giá trị tặng kèm theo với những cái giá trị mà chúng ta nhận về thôi, đó chính là, và khi nó đã tặng kèm rồi thì anh chị biết được rất là nhiều tiền. Và anh chị thấy được những cái người làm việc lớn họ luôn luôn có một cái điểm chung là như thế. Anh chị cứ lên anh chị đọc về những cái bậc vĩ nhân đi, những cái người mà thánh nhân đi, anh chị đọc nó giống nhau như thế. Và anh chị biết được là trước khi em đọc sách về kinh doanh, về Johnny Maxwell này, rồi Brent Tracy này, rồi Anthony hay là Rick Dutch, hoặc là ông gì ở bên Singapore nhà, ông đọc cái cuốn sách mà cha già con cha nghèo ta, Robert Kiyosaki. Trước khi em đọc những cuốn sách đó rất là nhiều, nhưng bây giờ em không đọc cuốn sách đó nữa, những sách đó em không cần đọc nữa anh chị. Bây giờ em đang sưu tầm những cuốn sách là về Lão Tử này, về đạo đức kinh này, về rồi về Insight My Yourself này, cũng là hướng về những cái người thánh nhân hơn và những người minh sư hơn, bởi vì họ là người tạo ra những người kia. Và khi chúng ta tìm được cái đó, giống như là chúng ta thấy được con đường đi rồi, thì chúng ta sẽ hoạch định được con đường cho riêng bản thân mình, biết được mình thà không làm những dự án đó để để làm một cái dự án tốt. Và việc chúng ta sống là chúng ta vẫn phải sống, đó là bản năng của chúng ta rồi, chúng ta phải kiếm đủ tiền để sống, đó là cái mức tối thiểu nhất. Còn nếu anh chị nào thấy được tầm nhìn thì chúng ta phải dự trữ một cái lượng gì đó, để ít nhất biến cố xảy ra thì chúng ta phải sống được ít nhất 1-2 năm. Và cái này 1 năm em đã nói điều này rồi, những ai nào mà nghe Dung cái 1 năm, nếu còn trong vòng Dung này sẽ thấy, chỉ còn nhớ được cái điều này. Có cô Nhung thì không biết là lúc đó có cô Nhung chưa thì không biết, nhưng em nói là khi 1 năm mà anh chị không cần phải lo nghĩ về tiền, dù không có một nguồn thu nào, thì lúc đó anh chị mới đủ tỉnh táo và đủ cái để anh chị lựa chọn cho một cái dự án tiếp theo mà anh chị sẽ đi với nó là cái gì. Và chứ còn nếu mà cái tiền là kiểu gì anh chị cũng lựa chọn sai, bởi vì anh chị bị tiền nó thôi thúc vào, hoặc là thấy có tiền là vào, lôi nó vào thôi. Và gần như tất cả những dự án về Việt Nam mà nếu mà cái gốc mà đến từ Malaysia thì 100 dự án thì 1000 dự án nó lừa đảo trước đã, tính sao? Rồi Anh hay là Pháp hay là Mỹ về Việt Nam rồi cũng lừa hết anh chị nha. Nhưng trong có một số dự án nó rất tốt và phát triển tới bây giờ, nhưng chúng ta phải và phát triển rất khó giai đoạn đầu anh chị nha. Nên là chúng ta phải thấy được cái điều đó, bởi vì nó phải tạo được giá trị thật sự. Thì ở Vi Thai là giai đoạn này nó là như thế nha anh chị nha. Nên là cơ hội em chốt lại vô Dung ngày hôm nay để tiếp tục có phần thứ hai. Anh chị nào có câu hỏi gì cứ nhớ vào vô Dung nhé, xin em sẽ đọc và chị Hà Giang hay là em sẽ trả lời cho anh chị. Đó chính là Vi Thai, nó là một gã khổng lồ của tương lai. Bây giờ nó chỉ là một hạt bụi, một hạt tiết nhỏ thôi, nhưng nó mang tính chất
nó đang đi trên con đường của tương lai, mang trên con đường của xa lộ. Việc của chúng ta là thấy được nó rồi, và chúng ta có chọn để đi hay không. Chúng ta có phải là những hạt tuyết đầu tiên gắn kết với hạt gốc đó không? Đó là do chúng ta. Và bây giờ nó đang cần những cái chuyển động ban đầu để nó đi vào hành trình đầu tiên của nó. Có làm hành trình vạn dặm luôn bắt đầu thành bước đi đầu tiên, thì VThai bây giờ nó đi những bước đầu tiên, thì ai là những người đi cùng bước chân với nó? Thì do trí tuệ, do kiến thức của chúng ta vận hành, chứ không phải là vì tiền nha anh chị nha. Và để đi với nó dạo này chúng ta còn có hai thứ, ít nhất là 6 triệu. Thứ hai là phải tạo ra được một cộng đồng nhân văn. Nếu anh chị không đến với một công ty hoặc không đến với một dự án nhân văn thì anh chị phải tạo ra cộng đồng nhân văn. Thứ hai, anh chị phải mang được giá trị cho người khác. Còn nếu vào là nghĩ tới bản thân mình là em ơi vào phải có tiền, vào phải có tiền thì chị mới vào, không có tiền thì chị không vào, thì xin mời chị đi qua dự án khác đẹp hơn, không cần phải hết nhiều cho mệt anh chị nha. Hoặc là anh chị cần cũng có thể đi chị tin dự án khác nha, anh chị nuôi thêm dự án này, đó là việc của anh chị. Mỗi người có nhiều cách làm, biết sao quan trọng nhất là kết quả. Thì ở VThai giai đoạn này anh chị làm thì anh chị quên tiền đi. Giống như Mandy cách đây gần một năm ông có nói chia sẻ về VThai, anh chị nghe cái zoom này đâu, ông có nói là không biết Tony hay là chị Hà Giang hay là cụ Mèo có nhớ cái zoom đó hay không. Ông Tony với ông Gai ông có nói một câu là các bạn hãy làm VThai nhưng bạn quên VThai đi. Tức là đừng bao giờ nhìn vào hệ thống của mình trong một năm, đừng bao giờ nhìn vào thu nhập của mình trong một năm, đừng có nhìn những cái thứ khác trong một năm, chỉ việc tập trung làm VThai trong một năm mà thôi. Đừng có nhìn các thu nhập, đừng nhìn gì cả, bởi vì anh chị không làm VThai chị vẫn phải làm việc khác mà. Và VThai nó không phải là công việc chính của mình, nó chỉ là việc làm thêm thôi. Và việc làm thêm thì đừng có kỳ vọng mà nó quá nhiều, cứ làm đi, cứ làm đi, cứ làm đi. Nó là một cái việc là lý thừa bình phương của một bàn cờ. Trong vòng 365 ngày anh chị cứ làm đi, mỗi ngày làm một chút, mỗi ngày làm một chút, mỗi ngày nói với một người. Đừng bao giờ nhìn vào cái sơ đồ của mình là có bao nhiêu người trong đó rồi, đừng bao giờ nhìn vào cái thu nhập mình đang có bao nhiêu tiền rồi, cứ làm đi thôi, cứ làm trong một năm sau rồi tính. Bởi vì nó là công việc làm thêm và tích lũy cho tương lai, cứ làm đi chị nha. Và làm trong vòng bao lâu? Ông nói vòng một năm thôi, làm như thế đúng một năm thôi. Nhưng em nói với anh chị như thế này, anh chị cứ đi làm đi, tích lũy, em cho anh chị 3 năm luôn, 5 năm nữa, mỗi ngày chị làm có 15-20 phút thôi. Hay là anh chị nghe Zoom, thì cái việc nghe Zoom là ngoài là thời gian không tính rồi, thì anh chị dành cho người khác vào khoảng 15 phút hay một tiếng một ngày thôi. Anh chị cứ làm như thế trong vòng 2 năm 3 năm. Mà bây giờ chỉ còn 8 tháng nữa thôi. Sau 8 tháng anh chị dịch chuyển từ 15 phút thành 1 tiếng rưỡi, 2 tiếng rưỡi, 3 tiếng. Tức là khi giai đoạn public nó diễn ra rồi thì anh chị phải tăng tốc mạnh lực nhất có thể, dành tất cả những thời gian còn trống trong ngày của mình dành cho nó. Để làm gì? Anh chị gom quân về nhiều nhất có thể. Thì trong vòng 3 năm tới, 5 năm tới rồi chúng ta mới tính. Ông Jeff Bezos ông cũng nói một câu rồi, làm cái nghề gì, làm cái việc gì thì sau 5 năm rồi chúng ta hãy nhìn lại chúng ta có được gì hay không. Còn người Việt Nam mình là cứ vào ngày hôm nay ngày mai phải có lãi rồi ta mới tính, thì mắc là đúng rồi chứ nữa anh chị Nhung nha. Vào dự án thì vào một chưa vào đó là tao vào tao có cái gì không, chia sẻ bây giờ tao bỏ tiền mà tao có gì không. Tức là người ta tính theo giây chứ theo ngày. Còn những cái người mà người thành đạt nhất thế giới họ luôn nói một câu là sao, làm là tính theo năm. Mà ông Jeff Bezos là một trong những người giàu nhất thế giới hiện giờ, nó là tính trong vòng chu kỳ 5 năm anh chị nhé. Anh chị lên trên mạng anh chị đọc cho em, thay vì đọc những cái khác, chúng ta đọc những thông tin nó dùm em phát thì nó sẽ ra anh chị nha. Lúc đó anh chị biết được là giá trị hay không giá trị. Bởi vì một công ty muốn gì muốn không muốn thì nó cũng phải có ít nhất là 3 đến 5 năm, mà ít nhất là 5 năm để nó bắt đầu xây dựng được cái nền tảng đầu tiên và bắt đầu có được tiếng nói đầu tiên trong cái thế giới này anh chị nha. Chứ không thì không thể nào mà một công ty phát đùng phát. Anh chị có thể đọc cái chuyện mà cái trang mới cô đấy ở trên mạng đầy đấy, anh chị thấy một người nông dân, em nghĩ là cái câu chuyện nó chắc hư cấu thôi, hay là nó hiếm hoi đến mức là một người nông dân như thế trồng một cây tre mà trong vòng 5 năm tưới nước mà nó không lên mầm thì không tưới được,
em tưới chừng 1 tháng là không lên mầm là em thấy em đào lên rồi đúng không anh chị? Nhưng ổng tưới 5 năm không lên được mà ổng vẫn tưới, thì anh chị thấy được là ít nhất chu kỳ một công việc anh chị vẫn cứ làm. Giống như bạn Thân Nguyễn hình như đang bán hàng online đúng không, bán mỹ phẩm online đúng không, cứ bán đi xong làm viên thai 5 năm sau rồi ta mới tính lại kết quả của viên thai. Để mà có được một cái nghề như bán mỹ phẩm online để mà thành công như Thí Nguyễn là bạn Thí ở Bắc Giang, họ phải bán 3 năm 5 năm chứ chị. Ở trong hệ thống em có một bà chị bán kem sạch cũng nhiều tiền lắm, nhưng người ta phải bán ít nhất 3 năm 2 năm 3 năm chứ, rồi nó có 5 năm chứ, không ai mở ra phát là giàu liền được anh chị, rất khó anh chị nha. Nên chúng ta phải hiểu được giá trị đó. Nhưng mà vi thai thì nó đi về cái chân giá trị như thế. Còn nếu anh chị nào thật sự thấy được nó thì những công việc ngoài kia anh chị vẫn cứ đang làm, tích lũy cho tương lai, tích lũy cho cái việc này, và chúng ta phải đi gieo giá trị cho người khác. Nên cái việc này là rất khó anh chị nha, đi cho nó khó lắm anh chị à. Anh chị nói thật mà, anh chị đi cho nó khó lắm. Anh chị cho tiền phát là nó dễ, nhưng anh chị cho tư duy, cho kiến thức nó khó lắm. Em nói thật mà, ngay cả ông thật ông đi cho kiến thức ông không cho, ông cũng nói khó mà đừng nói em, đúng không anh chị? Khó thì chúng ta phải làm, và chúng ta làm thì chúng ta mới nhận được những cái giá trị đó. Mà nó khó thì chỉ khó giai đoạn đầu thôi, bởi vì khi anh chị là những người đầu tiên, anh chị chưa từng nói về nó, anh chị đi nói nó rất dở. Và anh nói với anh chị rồi là cái giá trị anh chị nhận ở vi thai là anh chị vào cộng đồng này, bản thân của anh chị có phát triển được hay không, cái giá trị bản thân của anh chị có nâng lên được hay không, anh chị có lớn hơn được mỗi ngày hay không, chứ đừng nghĩ mỗi tiền thôi là được anh chị nha. Anh chị có dám livestream, có dám chia sẻ đến trước công chúng, có dám làm MC, thấy mình có tư duy thay đổi mỗi ngày hay không, đặc biệt là tư duy của anh chị thay đổi mỗi ngày hay không. Coi lại câu chuyện kết thúc một chút là lão tử chốt lại một câu như thế này, đó là tâm tư thay đổi thì đức hạnh thay đổi anh chị nha. Tâm tư thay đổi thì đức hạnh thay đổi, đức hạnh thay đổi thì năng lượng, đức hạnh thay đổi thì năng lượng thay đổi, năng lượng thay đổi thì phong thủy thay đổi, phong thủy thay đổi thì vận mệnh thay đổi, vận mệnh thay đổi thì số phận thay đổi. Người Việt Nam mình đại đa số là nghĩ là cuộc sống mình sinh ra là nghèo thì là số phận ăn bài rồi, xem thầy bói bảo nghèo số phận cũng ăn bài rồi, đúng không anh chị? Nhưng thực tế mọi thứ có thể được thay đổi hết mà anh chị. Người ta xem bói là người ta xem chỉ tay của anh chị, mà chỉ tay thì nằm trong lòng bàn tay, nó không bao cả con tay của anh chị được nè, nó nằm hết trong lòng bàn tay của anh chị. Và xin thưa mỗi thứ là trong vòng 6 tháng nó thay đổi hết anh chị nha. Tế bào trong người của anh chị trong vòng 11 ngày nó thay đổi, đường hoa tai của anh chị trong vòng 6 tháng nó thay đổi. Và thì trong vòng 6 tháng của anh chị đó, anh chị nạp cái gì vào trong đầu mình để nó thay đổi mới là quan trọng. Trong vòng 11 ngày chị nạp cái gì đó vào trong đầu mình để nó thay đổi mới là quan trọng. Mấu chốt quan trọng là suy nghĩ của anh chị. Nếu anh chị cảm thấy nó tốt, tích cực thì cuộc đời của mình nó tích cực. Bởi vì trong phòng Zoom có rất là người chị em là người phụ nữ, thì đại đa số nhé, đại đa số là chúng ta phụ trách cái việc nấu ăn trong gia đình của mình. Nếu anh chị nào nấu ăn mà anh chị mang cái niềm vui, năm cái mà lòng biết ơn, mang cái mong muốn mang lại một món ăn tốt, mặc dù mình nấu bình thường nhưng cái bữa đó thì gia đình của anh chị ăn rất ngon hơn, vì cái năng lượng nó hay như thế anh chị nhắc, suy nghĩ nó hay như thế. Còn anh chị dù là đầu bếp giỏi nhất thế giới, nhưng bữa đó anh chị giận hờn, anh chị bực tức, anh chị thù hận, anh chị nấu ăn đi, cái món ăn ăn vô không nổi luôn, nó không, mình không giải thích được, nhưng nó hình dung nó như thế. Và cái này là cũng được chứng minh, và anh chị thử làm đi. Anh chị chỉ cần mỗi ngày anh chị bỏ 2 giọt nước ở 2 nơi khác nhau, anh chị bỏ nó vô một cái bình đó, anh chị bỏ vô 2 nơi khác nhau. Nếu anh chị làm mình là làm y tế mà có cái hiển vi á, thì anh chị nói chuyện, một bên là anh chị nói những lời yêu thương với nó, một bên anh chị nói những lời tiêu cực với nó, là chửi bới nó, nói xấu nó. Trong 1 tháng sau anh chị đem 2 cái giọt nước này lên kính hiển vi, anh chị so ra, anh chị thấy một giọt nước nó là hình hoa anh chị nha, còn một giọt nước nó là hình corona. Hay là anh chị lên trên Google chị search bí mật của giọt nước, nó sẽ ra luôn anh chị nha.
Đó là những cái mà mong muốn anh chị quan trọng nhất, và chúng ta phải đặt một lộ trình phát triển bản thân của mình ở V-Thai, ở cộng đồng này, và anh chị có cơ hội để lên trên Zoom, anh chị chia sẻ, anh chị thử bản thân của mình, và sau thời gian đó anh chị sẽ thấy được mình nhận được cái gì, chứ không có đừng có nghĩ về tiền. Và anh chị lúc đó chị sẽ có rất là nhiều tiền. 1 năm nữa, 2 năm nữa, khi em không còn nói chuyện trên Zoom với anh chị nữa, hay là không còn đứng trước một cái cộng đồng tầm khoảng 1.000 người ở V-Thai nữa, mà chúng ta đứng trước một cộng đồng khoảng 20-30 người, 50.000 người, thì lúc đó chúng ta không phải nhận về tiền nữa, đúng không anh chị? Lúc đó vì chúng ta quá nhiều tiền rồi, khác nhau rất là nhiều anh chị nha. Bởi vì chúng ta đã mang được giá trị để mà đứng trước một cộng đồng mà 1.000 người, hay là 1.000 người thì mình đứng hoài rồi, đúng không anh chị? Nhưng mà 3.000 người, 5.000 người, 10.000 người thì mình chưa đứng được. Thì để đứng được cộng đồng như thế thì chúng ta phải mang lại giá trị cho bao nhiêu người, và bản thân mình phải lớn lên chứ mình nói được chứ. Bây giờ em cho anh chị nói trước 1.000 người, chị biết nói gì không, đúng không ạ? Thì anh chị phải biết được là mình đứng trước một người mình phải nói người ta nghe được, thì anh đứng trước 1.000 người anh chị mới nói được, đúng không? 10 người, 1.000 người thì anh chị vào V-Thai, anh chị cứ đặt lộ trình phát triển bản thân mình. Đầu tiên là nó hay hơn trước đã, giao tiếp nó hay hơn đã, nói chuyện cho người ta nghe, người ta thấy ok, thằng này nói được và theo, người ta theo mình bởi vì mình nói nó đúng anh chị nha, đó nó hợp lý. Nên dù biết là những dự án kia nó không tốt, nhưng thằng kia nó hay quá thì cũng theo anh chị hình dung nhá, cái thằng nó hay nó quan trọng lắm. Nên cái nghề mà nghề nói chuyện trước công chúng nó giàu lắm. Những người giàu như MC là Tán Thành, Trường Giang đó chị, những người nào mà nói trước công chúng, hay là làm việc trước công chúng, hay là giao tiếp, là những người đó luôn luôn nhiều tiền. Và những người nói như thế, khi anh chị tăng được cái khả năng nói chuyện của anh chị, thì anh chị tăng được khả năng giao tiếp, và kỹ năng giao tiếp đó chính là kỹ năng kết nối anh chị nha. Kỹ năng kết nối là kỹ năng bán hàng đấy. Lúc đó anh chị mới nhiều tiền được, anh chị bán cái gì cũng được nha anh chị nha. Và xin kết thúc cái phần 1 ở đây nha, phần 1 phần 2 đây nha. Và bây giờ đi vào phần trả lời câu hỏi, xin mời cho MC nha. Dạ, xin cảm ơn phần chia sẻ rất là tuyệt vời của anh Dương Mạnh Hùng ạ. Dạ, cả nhà mình có thấy là anh Dương Mạnh Hùng chia sẻ có đã tai không ạ? Còn bản thân em Thúy thì thấy là rất là đã đấy ạ. Và qua phần chia sẻ của anh thì chúng ta cũng thấy rằng là tương lai V-Thai nó chính là một cái gã khổng lồ về công nghệ, phải không ạ? Và bây giờ thì hiện tại V-Thai nó đang còn nhỏ bé, mà chúng ta đi cùng thì chắc chắn tương lai là chúng ta cũng sẽ có cơ hội để trở thành thành khổng lồ giống như V-Thai ạ. Đó, và cái con đường mà để đi đến thành công thì nó phải có khó khăn. Và ở V-Thai cũng thế, chúng ta muốn thành công thì phải trải qua cái giai đoạn khó khăn như lúc này là điều đương nhiên, phải không ạ? Và hiện tại thì V-Thai đã bước trên cái hành trình chạy beta hơn 2 năm, và bây giờ đang là những cái bước cuối cùng. Còn không lâu nữa thì V-Thai sẽ chuyển sang cái giai đoạn public. Vì vậy đây chính là cái giai đoạn rất là quan trọng, cần đến cái sự nỗ lực góp sức của tất cả các đại sứ chúng ta. Và tất cả các đại sứ ai đang còn chờ đợi ạ, thì đừng chờ đợi nữa mà hãy đứng lên để hành động. Cho dù bất luận chúng ta như thế nào thì V-Thai vẫn đi tiếp trên cái hành trình của họ. Người thành công sẽ là người hành động và kiên trì đến cuối cùng, phải không ạ? Và tiếp theo sau đây sẽ là đến phần trả lời câu hỏi ạ. Trong cái quá trình mà chúng ta đi chia sẻ cho khách hàng và đối tác của chúng ta, thì về cái dự án V-Thai này thì sẽ có rất là nhiều các vị đại sứ đã gặp những cái khó khăn và gặp rất là nhiều cái câu hỏi của khách hàng mà khiến cho chính các đại sứ mà không trả lời được ạ, và không thuyết phục được khách hàng và đối tác. Thì và qua cái việc là không trả lời được cái câu hỏi của khách hàng á, thì sẽ tạo cho khách hàng cái không có niềm tin vào bản thân của chính mình, đúng không ạ? Và em xin mời lên đây một vị đại sứ, chị cũng là người đã rất là nhiệt tình cống hiến cho cộng đồng V-Thai của chúng ta. Làm cô gái rất nhỏ nhắn thôi ạ, nhưng mà đầy tâm huyết với V-Thai. Và buổi Zoom ngày hôm nay thì chị sẽ chia sẻ cho cộng đồng của chúng ta những cái cách trả lời câu hỏi làm sao để cho thuyết phục khách hàng nhất ạ. Và xin trân trọng kính mời chị Nguyễn Hà Giang ạ. Chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để chào đón chị Hà Giang ạ. Xin mời chị ạ. Cảm ơn MC Thúy Nguyễn xinh đẹp. Xin chào tất cả các cô chú, các vị đại sứ vẫn có mặt ở trong phòng Zoom đến giờ này. Thực ra là cái buổi ngày hôm nay thì là một cái buổi chia sẻ mà cho các cô chú các anh chị
hiểu được chúng ta đang con đường của chúng ta đang đi nó như thế nào. Thì thực ra thì các cái buổi chia sẻ để trả lời câu hỏi thì theo Giang nghĩ là chúng ta cũng đã có những cái buổi gọi là chuyên sâu rồi. Ngày hôm nay thì thực ra Giang với cả Hùng cũng chỉ mong muốn rằng là bản thân là các cô chú anh chị đã thấy rằng là Dương Mạnh Hùng là một bạn mà có cống hiến cho cộng đồng Vi Thây rất là nhiều, và bạn ấy có vô cùng nhiều những cái kiến thức, và bạn ấy luôn luôn mang đến cho cộng đồng chúng ta những cái kiến thức rất là sâu rộng để cho chúng ta hiểu được cái con đường của chúng ta đang đi. Thì em cũng xin phép là chỉ bổ sung thêm để cho chúng ta có những cái năng lượng để chúng ta yêu mến Vi Thây và làm việc Vi Thây đến thời điểm này. Bởi vì thực sự là thời điểm này là thời điểm như Hùng đã nói rồi, công việc nào cũng vậy, nó cũng có những cái lúc lên và xuống, và giai đoạn này cũng là giai đoạn khó khăn, đúng không ạ? Thế thì quan trọng nhất là chúng ta giữ vững niềm tin, giữ vững tình yêu với Vi Thây. Và ở đây thì rất là nhiều các cô chú, các anh chị vẫn đang làm việc, vẫn hăng say. Ví dụ như bạn Nhàn này, rồi chị Vân ở Sài Gòn. Thực ra hôm trước Giang vào Sài Gòn thì chị liên tục làm việc từ sáng đến đêm, cả team 200-300 tài khoản cứ xếp hàng để làm thôi. Đó thì có nghĩa là với người khó thì tâm thái của chúng ta là khó thì nó vẫn là khó, đúng không ạ? Giống như cái việc mà chúng ta gieo cái cây chanh ý, nhưng mà lại cứ thích ăn quả bưởi cơ, đúng không ạ? Làm gì có chuyện gieo chanh mà cứ đòi ăn quả bưởi, đúng không ạ? Thế thì chúng ta sẽ gặt cái đó. Và con đường của Vi Thây của chúng ta là một con đường dài. Như Hùng nói rồi, quan trọng nhất là bây giờ chúng ta có những người, ví dụ như Giang đây là trước đây cũng kinh doanh online, cũng phải tạo dựng 3 đến 5 năm mới có một cái thương hiệu cho mình, bán hàng uy tín, đúng không ạ? Thế thì quan trọng nhất là ở trong giai đoạn này chúng ta dịch bệnh, chúng ta không thể đi ra ngoài nhiều, gặp gỡ các đối tác, nhưng chúng ta vẫn có thể làm online. Ví dụ như bạn Nhàn ở Bắc Giang vẫn dịch bệnh nhưng bạn ấy vẫn làm online rất là tốt, đúng không ạ? Thế thì chúng ta vẫn có thể làm, và đã có một cái group mà Giang đã bàn giao cho Thúy Nguyễn quản lý. Cái group đó chúng ta có thể gọi là bán thân lên Facebook ấy ạ. Cái từ bán thân nghe nó hơi quá, nhưng ý Giang muốn nói rằng là như Hùng nói rồi, chúng ta có dám lên livestream như bạn Lê à, cái gì nhỉ, Quyên hay Lệ nhỉ, ở Quảng Ngãi nhỉ Hùng nhỉ, chị gái của Phụng ấy. Đó thì tức là bạn ấy dám. Trước đây nếu mà bảo bạn ấy lên livestream để hát, có khi bạn ấy không dám làm điều đó, đúng không ạ? Bạn ấy thu mình lại, nhưng nhờ Vi Thây thì bạn ấy lên livestream, bạn ấy hát xong rồi là bạn ấy chia sẻ Vi Thây. Rồi như Thúy cũng vậy, thì quan trọng nhất là chúng ta dám bán hình ảnh của chúng ta trên Facebook và trên Zalo để cho hút mọi người lại. Và nó có rất nhiều cái công cụ để cho chúng ta làm ở trong giai đoạn dịch bệnh như thế này. Thì quan trọng nhất là các cô chú các anh chị phải nhìn thấy cái con đường dài của Vi Thây, nó dài như vậy đấy, thì chúng ta phải có các cái lộ trình rõ rệt để chúng ta đi. Thì đúng là nếu như Hùng nói Vi Thây 6 tháng đến 8 tháng nữa nó public, mà bây giờ chúng ta làm Vi Thây không nổi, có những người thì làm rất là ok, nhưng có những người làm kém hơn, thì chúng ta không có thu nhập và chúng ta cứ kêu chẳng hạn, đúng không ạ? Chúng ta cứ kêu ca phàn nàn suốt ngày thì chúng ta cũng không có kêu, cũng không được cái gì. Mà theo luật hấp dẫn được, cứ kêu vì tiền thì tiền nó càng chạy, cứ đuổi theo tiền thì tiền nó càng chạy. Chúng ta hãy cứ vui tươi hoan hỉ mỗi ngày, chúng ta hãy tập trung vào bản thân mình nhiều hơn, yêu thương nhiều hơn, cho đi nhiều hơn và làm những cái giá trị. Thực ra nếu như mà nói là mất nhiều tiền, đúng không ạ? Nhưng mà thực sự là nếu như mà bạn ấy không có những cái nội lực sâu ở bên trong thì em nghĩ là bây giờ bạn ấy cứ ngồi nằm thở thôi, vì chán quá không muốn làm gì. Nhưng tại sao Hùng vẫn lên Zoom, vẫn mang những cái giá trị rất tuyệt vời cho tất cả các cô chú các anh chị. Và Hùng là một người mà đứng đằng sau và làm tất cả mọi cái kỹ thuật cho cộng đồng của chúng ta. Nếu như bạn ấy không có nội lực sâu ở bên trong như vậy, bạn ấy không luyện những cái đó từ sâu bên trong, thì mất từng đó tiền thì chắc là cũng đơ luôn và không làm một cái gì cả. Thế thì chúng ta tham gia Vi Thây với 6 đến 20 triệu mà chúng ta cứ kêu, cứ lo, cứ sợ, cứ mất, đúng không ạ? Thế thì có phải là chúng ta bị mất đi năng lượng không? Và những người đang lên Zoom hàng ngày như thế này để làm gì ạ? Để có thể truyền những cái năng lượng tích cực, truyền những cái giá trị tích cực cho cộng đồng của chúng ta, để cho chúng ta có thêm những cái niềm tin, những cái tình yêu thương để chúng ta ở lại. Và đương nhiên là chỉ có cần 13 đến 7% thôi, những con người ở lại đến cuối cùng là những người thành công. Và tất nhiên là chúng ta thấy rằng là Vi Thây hiểu được giá trị của Vi Thây thì sau này ai cũng có thể là có tiền, nhiều hay ít thôi, đúng không ạ? Và như bạn ấy nói, thịnh vượng ở đây là gì ạ? Là chúng ta phải có một cái gia đình hạnh phúc, một cái gọi là
một cái giá trị nhân văn ở VThây, và chúng ta có kinh tế tốt hơn trước kia chúng ta làm VThây trong 3 đến 5 năm nữa. Đó là những cái giá trị nhân văn mà VThây muốn mang đến cho cộng đồng, mang đến cho cộng đồng trên toàn thế giới chứ không chỉ Việt Nam chúng ta. Và các cô chú anh chị biết là Việt Nam chúng ta cứ kêu ca không làm, nhưng mà thế giới họ vẫn làm, mà họ thậm chí họ vô cùng năng lượng, làm việc rất là tốt luôn. Chỉ có Việt Nam là hay kêu thôi. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta bị mắc dính quá nhiều những cái dự án tài chính. Và bản thân Giang đây cũng thế, ngày nào cũng nhận được rất là tin nhắn mời gọi từ tất cả các dự án tài chính, nhiều vô cùng. Thì thời điểm này là thời điểm mà chúng ta cần lắng lại, chúng ta cần tìm hiểu kỹ về VThây. Các cô chú anh chị có thể làm ở giai đoạn này không tốt bằng những người khác, thì chúng ta hãy cứ tập trung vào chính mình. Chúng ta hãy tập trung vào chính mình, học hỏi, tìm hiểu. Vì VThây có 2 giai đoạn để làm. Chúng ta đã có mặt ở giai đoạn beta rồi thì chắc chắn là chúng ta sẽ là những người mà hạnh phúc và giàu có trong tương lai. Thế thì chúng ta hãy cứ tìm hiểu kỹ về VThây, học hỏi từng ngày một để làm gì. Đến khi VThây Public ở giai đoạn sau, chúng ta vẫn có rất nhiều cơ hội để chúng ta kiếm tiền cơ mà. Nếu mà chúng ta cứ đặt nặng cái vấn đề là tôi bỏ vào từng này và tôi phải thu lại bao nhiêu mỗi tháng có bao nhiêu, thì rõ ràng là VThây không có chuyện đó. Nếu như những ai mà tư vấn cho các cô chú các anh chị mà vào đây 6 đến 20 triệu thì sau này sẽ giàu có, sẽ rất là nhiều tiền mà không phải làm gì, thì chắc chắn những điều đấy nó không xảy ra ở VThây, đúng không ạ? Và Hùng cũng khẳng định rồi, và tất cả những người đi trước, tất cả các anh chị như anh Tony cũng khẳng định đây là một dự án thật. Mà đã thật thì nó mới tồn tại, nó mới dài lâu. Còn những dự án mà ảo ngoài kia thì 3 tháng, 6 tháng sạch rồi ạ, chết nghèo luôn, và rất nhiều người mất tiền. Và những người đi trước, các cô chú anh chị biết là đợt vừa rồi rất nhiều người mất tiền, mất không phải là ít đâu, mất hàng chục tỷ, hàng vài chục tỷ, và thậm chí là họ phải tự tử. Đó, thế thì chúng ta tham gia VThây, chúng ta tham gia với một cái khoản tiền khá là ít, đúng không ạ? Không có nhiều thì chúng ta hãy dành cái tâm huyết. Nếu như thời gian này chúng ta không có thu nhập thì chúng ta có thể làm những cái công việc mà chúng ta yêu thích, hoặc là làm online, hoặc là bán online. Như bạn Thúy, bạn vẫn kiếm được thu nhập từ bán online, đúng không ạ? Thế thì ai cũng vậy, chúng ta đều có những cái quyết định riêng cho mình. Và Hùng bảo rồi, người khổng lồ bây giờ đang bé lắm, mình cứ đứng trước đi đã, chờ họ lớn lên là họ kiệu mình lên, đúng không ạ? Đó rất là điều tuyệt vời. Và Giang cũng mong rằng là tất cả các cô chú anh chị vẫn thường xuyên, vẫn yêu thích VThây, vẫn thường xuyên vào phòng Zoom để lắng nghe, để nhận được những cái giá trị, để làm gì, để chúng ta truyền được những cái năng lượng, những cái động lực của những người speaker lên Zoom. Cũng muốn là truyền cho các cô chú các anh chị những cái năng lượng tích cực hàng ngày, để làm sao ạ, để chúng ta có một cái niềm tin, chúng ta vẫn có thể làm những cái công việc gì đó để chúng ta có thể ổn định cuộc sống gia đình ở giai đoạn này. Nhưng mà chúng ta sẽ không làm những cái việc như là làm tài chính, lôi kéo cộng đồng và làm cho mọi người mất tiền, thì cái đó là cái hoàn toàn không nên làm. Và đấy là những cái bài học nó đã xảy ra và rất nhiều người mất tiền rồi. Chúng ta phải đề phòng và thận trọng với việc đó. Vì một ngày em phải nhận được đến 10 cái tin nhắn luôn á, kể cả là người trong cộng đồng và đang yêu VThây. Thậm chí những cái người đó còn tham gia đào coi cơ ạ. Họ rất là nhiều VThây nhưng mà họ vẫn mời. Bởi vì là sao? Bởi vì họ không có thu nhập ở giai đoạn này, thì họ phải đi tìm những cái khác. Mà bạn Hùng bạn nói rồi, cái gì dễ và có tiền ngay thì thường là dân của chúng ta là đổ xô vào làm. Không cần làm gì, ngồi nhà tháng có 3-5 triệu là sướng à? Còn không cần biết, nhưng mà một tháng sau, 30 ngày, 60 ngày sau mất tất, nhưng vẫn hoan hỉ, vẫn không kêu ca gì. Nhưng mà tham gia VThây thì có 6 triệu đến 20 triệu thôi, nhưng ngày nào cũng hỏi là tại sao tiền không có. Bởi vì không làm thì không có tiền mà. VThây nó rất là công bằng, đúng không ạ? Thì thực sự là một buổi tối hôm nay là một buổi tối mà rất là giá trị. Biết ơn Hùng đã dành rất là nhiều thời gian và tâm huyết để có một cái buổi Zoom chia sẻ cho các cô chú, các anh chị vào tối ngày hôm nay. Và em cũng chỉ muốn chốt lại một chút thôi, để cho các cô chú, các anh chị có những cái động lực, những cái năng lượng, những cái tình yêu thương rất là tuyệt vời, để chúng ta sẽ dành những cái tình cảm đó cho VThây đến những cái chặng đường cuối cùng. Bởi vì con đường nào đi nó cũng sẽ có những cái thử thách và chông gai, dẫm vào gai nhưng mà vẫn không thấy đau, đúng không ạ? Vẫn thấy vui và hạnh phúc, bởi vì là cái cộng đồng của chúng ta là một cái cộng đồng yêu thương, nhân văn, và một cộng đồng mà rất là đoàn kết. Và em cũng hy vọng là tới đây trong cái tháng này thì sẽ có một vài những cái cô chú các anh chị được duyệt để mở văn phòng đại diện trước, chắc là khoảng hơn chục người gì đó. Thì chúng ta sẽ tiến hành từng bước một để các cô chú anh chị có thể hoàn thiện được để mở văn phòng đại diện, để chúng ta xây dựng được những cái thương hiệu của mình ở địa phương, để chúng ta có thể có những cái tiếng nói cùng với cả cộng đồng, để chúng ta có thể giúp được mọi người lan tỏa nhiều giá trị hơn. Và những anh chị nào mà đã được duyệt để mở văn phòng đại diện thì chúng ta lại càng phải học hỏi nhiều hơn, đúng không ạ?
học hỏi thật nhiều để chúng ta có thể lan tỏa yêu thương, lan tỏa giá trị đến tất cả mọi người. Vâng, em xin cảm ơn và biết ơn vô cùng các cô chú anh chị vẫn còn lắng nghe tới giờ này ạ. Vâng, cảm ơn và biết ơn rất là nhiều ạ. Nhường lời trận lại cho MC nhé. Có anh chị cần câu trả lời nào không? Nghe Hùng nói xong chắc là mọi người đang còn cảm xúc, đang còn yêu thương cho nên chắc cũng không cần hỏi gì. Đang xuống tay lắm rồi, không có câu hỏi gì luôn. Thực ra là cũng khá lâu rồi. Em cũng không lên Zoom bởi vì đợt vừa rồi là gọi là học hỏi và chậm lại để nhìn lại bản thân mình trong một thời gian vừa qua, và thấy rằng là khi khám phá thì thấy rằng là bản thân mình và tất cả mọi người xung quanh rất là tuyệt vời, và thấy rằng là chúng ta cần phải giúp cộng đồng lan tỏa những cái tình yêu thương và những cái kiến thức để làm thế nào để mọi người có thể vững tin hơn, để chúng ta cùng nhau nắm tay nhau về cái đích cuối cùng. Bởi vì những cái người đi đầu như anh Tony, chị Thảo Phương, rồi là chị Thúy Hằng, rồi rất là nhiều những anh chị đi trước đã như kiểu đi dò mìn ấy, vẽ đường cho chúng ta rồi, và con đường bây giờ nó quá bằng phẳng. Bản thân Giang vào VThây là lúc đó là cũng đã bằng phẳng lắm rồi, làm phát có tiền luôn, chứ không như các anh chị đi trước. Và mình thấy rằng mình vô cùng may mắn bởi vì mình vào đúng thời điểm, có khi vào từ đầu, có khi bây giờ cũng không còn ở đây nữa nhưng mà rất là may mắn vô cùng bởi vì mình có phước để vào đúng cái thời điểm mà mình chả phải dò mìn gì cả, cứ thế là đi theo các anh chị thôi ạ. Đó, nên là mong rằng là hiện tại bây giờ còn gần 200 cô chú anh chị ở phòng Zoom nữa, thì chúng ta hãy lan tỏa tình yêu thương, lan tỏa giá trị của VThây đến thật nhiều người, để mọi người có thể đón nhận được cái giá trị này một cách tốt nhất, và họ sẽ yêu thương VThây, họ hiểu và họ yêu thương VThây như chúng ta, được không ạ? Vâng, cảm ơn và biết ơn tất cả các cô chú và các anh chị ạ. Trong thời gian này thì anh chị, trong quá trình mà anh chị đi chia sẻ VThây, nếu mà nhiều người họ không có điều kiện mà họ không vào được ấy, thì anh chị có thể làm chia sẻ cho họ, thay vì mà vào số tiền là 8 triệu, 10 triệu, 15 triệu, thì anh chị có thể chia sẻ cho họ vào 1 triệu, 2 triệu để họ mua vị trí từ trước. Cái đó anh chị cho họ học hiểu VThây, hoặc cần lúc nào họ thấy giá trị rồi thì họ nâng cấp lên cũng được, không sao cả, anh chị lưu ý nhé. Đó là anh chị có thể là cho họ đăng ký tài khoản và mua khoảng tới vài vị trí cho họ, tầm khoảng 500 đến 1 triệu tiền vị trí cho họ trước. Sau đó anh chị cho họ thấy được giá trị của VThây. Anh chị đơn giản thôi, anh chị tạo tài khoản cho họ xong rồi anh chị không, thay vì mà bỏ vô sau 10 triệu, 15, 20 triệu thì với nhiều người trong giai đoạn này rất khó, thì anh chị cứ làm theo bài này cho em nào. Anh chị tạo tài khoản xong, anh chị chia sẻ với họ 500, 1 triệu cho họ vào trước, họ mua vị trí, xong rồi anh chị lái họ, tất nhiên là họ xem video trên YouTube rất là nhiều, rồi anh chị cứ họ hay xem có chương trình nào copy phát dán vào link đó cho họ, mày bây giờ thay vì lên YouTube xem mà dán link vào đây xem nè, một ngày đó không có quảng cáo nào cả, muốn xem bao nhiêu cái dán bấy nhiêu cái, xem không có quảng cáo nào cả. Vậy thì chị thấy tương lai là có nhiều người thích không? Thích, đúng không? Vậy thì nó thành công thì có nhiều tiền không? Nhiều tiền, đúng không? Thì lúc đó họ sẽ đi, họ tham gia họ đó. Thì bây giờ mày muốn làm cổ phần của công ty không? Nâng cấp lên thêm khoảng có bao nhiêu ạ? Mua vị trí xong rồi thì không tính nữa, khoảng có 5 triệu nữa nâng cấp xong, đúng không chị? Và đó là một trong những cái giúp cho họ có được cái giá trị mà họ nhận thấy được VThây mà không cần phải nói nhiều quá anh chị nha. Lái mở cái ra, mở cái YouTube lên cho họ xem trước đi. Đây vô đây không có YouTube, vẫn là YouTube nha, bản link đó vô đây không có YouTube, không cần phải nói nhiều là nó đến từ đâu gì cả. Đây xong ông thực tế chia sẻ luôn phát xong. Trong vào đây thật sự nếu anh chị ngoài cái việc mà nhu cầu kiếm được tiền thì anh chị có thể làm rất là nhiều việc để kiếm tiền, và thì ngoài nhu cầu đó thì cả cuộc đời của anh chị có mong muốn được cái gì khác hay không? Vì cả cuộc đời của anh chị có mong muốn là giúp đỡ người khác, là mang lại giá trị, hay là mình phát triển bản thân mình tốt hơn hay không? Mình có muốn là bản thân mình có thể là mạnh dạn hơn hay không, trau dồi kiến thức hơn hay không? Vậy thì anh chị vào đây thì cái yêu cầu đầu tiên của anh chị không phải là anh chị bỏ ra nhiều tiền, mà cái đầu tiên của anh chị là anh chị phải có cái tinh thần cho đi, và phải có cái khao khát là thay đổi bản thân mình. Nếu anh chị có được hai điều này vào VThây thì sao? Anh chị lưu ý nha. Thì chúng ta có thể làm, nếu anh chị mà gặp những người mà với họ kinh tế là khó khăn thì anh chị hãy làm từng bước nhỏ nhỏ, 500, 1 triệu trước, và cho họ cảm thấy sử dụng cái nền tảng này trước, rồi họ sẽ vào với chúng ta theo anh chị nhé. Đó là một trong những cái cách mà anh chị có làm việc cái điều này mà đồng loạt, như một ngày có khoảng cỡ 200 người đang ngồi Zoom, đúng không? Một ngày chúng ta có mỗi người một người như thế thôi, không cần phải mỗi người là một đại sứ, mỗi người sẽ mang đến chúng ta một thành viên mới vào để thử nghiệm cái VThây thôi, thì mỗi ngày chúng ta có thêm 200 người mới, đúng không anh chị? Thì chúng ta có thể làm được.
hãy làm giống như là nó đang public mà chưa đang là tiền đề public đấy. Chúng ta hãy làm được cái này nhá anh chị nhá. Tuyệt vời quá, chia sẻ của Hùng có lẽ là gọi là một cái mẹo đấy ạ, để chúng ta có thể thu hút người ở cái giai đoạn này. Có rất nhiều cách để chúng ta làm, đúng không ạ? Quan trọng là chúng ta có thể đưa cho họ để họ hiểu cái giá trị của VThây trước, sau đó thì họ sẽ nâng cấp tài khoản. Rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Các cô chú anh chị thử áp dụng cái cách làm này của Hùng xem ạ, xem là hiệu quả nó như thế nào, và chúng ta sẽ báo trên cái nhóm Zoom nhá, được không ạ? Nhóm Zalo, để chúng ta có thể tạo cho nhau những cái động lực để chúng ta tiếp tục, được không ạ? Bởi vì có thể là thời điểm này thì ai cũng khó khăn, nên là cái việc mà họ bỏ ra số tiền lớn thì khó, nhưng mà làm như thế này thì có thể là họ sẽ giải quyết được vấn đề ngay, và họ hiểu được cái giá trị tuyệt vời của VThây ngay lập tức, đúng không ạ? Rất là cảm ơn Hùng, rất là nhiều. Chắc là buổi Zoom ngày hôm nay thì chúng ta cũng tạm dừng tại đây ạ, vì bây giờ cũng khá là muộn rồi, và mong rằng là các cô chú anh chị sẽ nhận được những cái giá trị tuyệt vời của ngày hôm nay ạ. Cảm ơn tất cả mọi người ạ. Dạ rồi, cảm ơn tất cả anh chị nhé. Chúc ta anh chị có một đêm thật là ngon giấc. Anh chị cứ gặp ai mà hay xem YouTube ấy, anh chị nói là bây giờ nếu mà mình bạn có thể có mong muốn là bỏ khoảng đến 500.000 hay 1 triệu để vĩnh viễn xem YouTube không có bị quảng cáo nữa hay không? Đặc biệt là những người có con nhỏ anh chị nhé, đặc biệt là những người có con nhỏ, vì trẻ nhỏ nó rất là hay xem YouTube, mà nó càng xem YouTube thì nó càng bị quảng cáo, mà quảng cáo lên YouTube là vô cùng độc hại với trẻ nhỏ, nên là người ta sợ lắm. Nên 500 1 triệu với bố mẹ là chị, mà để mang lại cái môi trường cho con mình nó vô cùng đơn giản anh chị nha. Nên là anh chị có thể giữ nhiều cách lắm, trong anh chị có thể có nhiều cách tiếp cận với một người đó, và anh chị mang lại cái giá trị, mang lại cho họ sử dụng cái sản phẩm đó luôn. Vì anh chị có thể làm áp dụng nha, rồi chúng ta cùng nhau mỗi người áp dụng như thế, và ngày mai em cũng sẽ làm những cái video về cách đó cho anh chị. Còn những cái bài báo từ mà lúc mai nãy số ID nhảy liên tục, nhảy vùn vụt cho mà xem. Những cái bài báo mà lúc nãy em chia sẻ cho anh chị đó, như là những cái mạng xã hội Việt Nam đang đốt tiền để tìm đường lối đi á, hay là những cái việc mà là mạng xã hội kết hợp với nền tảng thương mại điện tử mà của tổ chức thương mại thế giới của những nước Đông Nam Á đó, thì một xíu nữa ngày mai em sẽ việc hóa nó thành audio, em gửi cho anh chị để anh chị có thể đọc nghe và tham khảo. Bởi vì chị biết là người dùng càng ngày càng lười biếng, nên là báo đọc thì người ta không đọc, nhưng báo nghe thì người ta mới chịu nghe. Nên là đó là một cách những cái mảng kinh doanh của anh chị trong tương lai cũng như vậy, anh chị việc hóa thành audio là xong, là một trong những cái hướng đi của rất là nhiều người. Làm sao công nghệ mà nó làm cho con người càng ngày lười biếng thôi, mà con người đã lười biếng mà lại có tiền thì VThây nha anh chị nha. Trong tương lai mà con người càng ngày lười biếng mà vẫn có tiền là VThây đó anh chị. Tức là không cần phải đi làm, mỗi ngày chỉ cần lướt Facebook giống như bây giờ thôi, lướt với mạng bây giờ mà vẫn có tiền, đó chính là VThây. Mỗi ngày chỉ cần $1 thôi cũng bằng một người dân ở Ấn Độ hiện tại mỗi ngày họ chỉ có tầm khoảng 23 đến 32 ngàn Việt Nam đồng thôi anh chị nha. Thu nhập của một người đấy ở trên toàn cầu này có tầm khoảng hơn 1 tỷ dân ấy, 1 tỷ dân, hơn 1 tỷ dân trên thế giới này, mỗi ngày họ chỉ kiếm được 23 ngàn thôi. Nên nếu anh chị lướt VThây một ngày $1 thôi là anh chị sung sướng hạnh phúc hơn nhiều người. Mà những người đó mà để kiếm được 1-2-3 ngàn một ngày là họ phải làm trong những cái mỏ than đá rất là nguy hiểm. Giống như anh chị biết được Tesla là một trong những hãng xe điện lớn thế giới, và để được ông Elon Musk là những người giàu nhất thế giới, thì cái hãng đó nó sẽ giúp làm cho sử dụng nhân viên ở Phi là vào những cái mỏ than như thế, và nó rất là ô nhiễm anh chị nhé. Nó là đằng sau tất cả những cái huy hoàng của những tập đoàn khác thì luôn luôn có những cái mảng tối đó. Giống như là đằng sau những cái mảng tối, mảng đẹp của sắt thép, những cái tòa nhà công trình lớn, thì nó luôn luôn có những cái làng quê bị thiêu rụi như thế, luôn luôn có những cái biển ở Việt Nam nó sẽ bị thành điểm chết như thế. Đằng sau những cái khuôn mặt mà rất đẹp nhờ thẩm mỹ thì nó sẽ có mỹ phẩm. Thì với trẻ em ở bên những nước ở nước nghèo châu Phi, nó sẽ lao động cực kỳ cực nhọc anh chị nhé. Đằng sau những chiếc xe điện thì nó cũng có những cái đứa em như trẻ em và những người phụ nữ ở châu Phi như thế. Và chúng ta thấy luôn luôn có hai mặt. Nhưng riêng nếu chúng ta dùng mạng xã hội, đằng sau của Facebook chỉ có là những người bị bắn dữ liệu cá nhân mà thôi, chứ không có những cái mảnh đời đi hoạt động như kia thì nha. Đằng sau của YouTube cũng như thế, và đằng sau của VThây thì hoàn toàn không có những người bị bắt lột sức lao động, cũng không có những người bị mất thông tin cá nhân, mà có những người chỉ có hạnh phúc mà thôi. Bởi vì dùng cũng có tiền, không miễn phí vẫn có tiền, và doanh nghiệp nó bán được hàng thì nó vẫn hạnh phúc. Thì đó chính là cái trang giá trị tiếp theo của thế giới này đó anh chị lưu ý nhá.
và chị phải áp dụng nhiều cách. Và việc của chị là nghĩ tâm tư mà lúc nãy ông chốt lại cho anh chị đó, tâm tư thay đổi thì đức hạnh thay đổi. Thì tâm tư đó chính là suy nghĩ. Bây giờ anh chị càng nghĩ càng tốt, nghĩ ra nhiều cách để làm sao mang giá trị vi thai đến cho nhiều người khác, thì anh chị sẽ tự nhiên phát triển bản thân mình lên thôi à. Anh chị chỉ cần nghĩ là bản thân anh chị sẽ có cách anh chị nha. Người ta nói rồi, khi khi trò mà sẵn sàng thì thầy xuất hiện. Có nghĩa là trong mỗi con người chúng ta đều có một người thầy, và khi chúng ta sẵn sàng cái điều đó là người thầy xuất hiện. Mà người thầy chính là bản thân anh chị đó. Anh chị chỉ cần suy nghĩ ra cái cách muốn thì tự nhiên cái đầu anh chị nó sẽ nảy ra cái ý tưởng để cho anh chị làm, hay là có người đó tự nhiên họ gieo cho anh chị một cái ý tưởng nó làm, tự nhiên là nó đến anh chị nha. Nhưng mà anh chị phải sẵn sàng, anh chị phải đặt tâm tư mình vào đó là được nha anh chị nha. Rồi xin cảm ơn tất cả anh chị và hẹn gặp lại ở video khác nhé. Ngày mai hình như có Zoom đúng không ta? Ngày mai thứ sáu hình như có Zoom đấy. Rồi cảm ơn tất cả anh chị nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu các bạn thấy video hữu ích thì các bạn hãy like và share. Đặc biệt các bạn hãy đăng ký kênh, là nhấn vào nút đăng ký hoặc nhấn vào hình quả chuông để những video tiếp theo YouTube tự động phân phối cho các bạn. Công ty Vithai AG sẽ ra biển lớn, sẽ ra đại dương, sẽ là một gã khổng lồ về công nghệ trong 3 năm, 5 năm và 10 năm tới. Video này mình xin dừng ở đây. Cảm ơn các bạn.